Tuổi trẻ, quãng thời gian đẹp đẽ nhất của đời người, khi những ước mơ hoài bão được ấp ủ và tương lai hứa hẹn rộng mở phía trước. Nhưng cuộc đời vốn dĩ không phải lúc nào cũng trải đầy hoa hồng. Đôi khi, những bông hoa chưa kịp khoe sắc đã vội úa tàn. Những sinh mệnh trẻ trung tràn đầy nhiệt huyết lại bị tước đoạt một cách oan nghiệt. Các bạn đang theo dõi Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau nhìn lại 5 câu chuyện bi thương. Những số phận tưởng chừng như chẳng liên quan, nhưng lại gặp nhau ở một điểm chung đầy ám ảnh. Họ đều là những nữ sinh trẻ tuổi và đều ra đi sau những vụ án mạng kinh hoàng mang dáng dấp của những cuộc hành quyết tàn nhẫn. Điều gì đã đẩy những con người vào tội ác? Động cơ nào đã biến họ thành những kẻ sát nhân máu lạnh, những tâm cướp đi sinh mạng của những cô gái trẻ? Và liệu đằng sau mỗi vụ án còn có những bí mật, những uẩn khúc nào chưa được hé lộ? Trước khi bước vào hành trình đầy ám ảnh này, đừng quên nhấn like, subscribe và nút chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung nào từ kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Cảm ơn sự đồng hành của các bạn. 1. Vụ án cô gái chia bẫy đi khắp Singapore. Cô là một cô gái 22 tuổi, xinh đẹp với đầy tương lai hứa hẹn phía trước. Còn anh, 51 tuổi, người quản lý, đã kết hôn và có 3 người con. Hai người cùng hẹn nhau xuống suối vàng, nhưng một người đã phản bội lời hứa đó. Cô gái đã ra đi cô độc, với phần cơ thể không còn toàn vẹn. Cảnh sát đã phải lật tung tới 3 tấn rác mới tìm thấy được một phần cơ thể của cô. Vụ án đã xảy ra ở Singapore, là bi kịch cuộc đời của một cô gái trẻ sống xa xứ. Chuyện gì đã xảy ra? Và chào mừng anh em đã đến với kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Tại đây thì chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những vụ án bí ẩn và những chi tiết trong đó có thể gọi là giật gân tới những giây phút cuối cùng. Và nếu các bạn cũng yêu thích phá án với những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy nhấn like video và subscribe cho kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án nhé. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau theo dõi vụ án cô gái chết thảm vì cuộc tình với sếp đã có gia đình nhé. Vụ án này xảy ra tại công viên Bisan, nằm ở bờ sông Kallang, trung tâm quốc đảo Singapore. Nơi đây không chỉ có dòng nước trong và những thảm cỏ xanh mướt, mà còn có nguồn tài nguyên nước ngọt phong phú. Ngày nay, ghé thăm nơi này, chúng ta có thể ngắm nhìn cảnh đẹp của thành phố và tham gia các môn thể thao dưới nước như chèo thuyền hay bơi lội. Vậy mà nhiều năm về trước, chính công viên này đã là nơi gợi lên những ký ức đau thương cho những người dân Singapore. 9 giờ 15 phút sáng, ngày 16 tháng 6 năm 2005, một công nhân vệ sinh chăm chỉ dọn dẹp bãi rác trên bờ sông như thường lệ. Phía xa xa, có một hộp giấy màu nâu. Bề mặt hộp dính một lớp băng dính. Theo quy định, công nhân chỉ cần nhặt hộp vào thùng rác. Nhưng vì chiếc hộp này khá ẩm ướt, nên khi anh vừa nhấc chiếc hộp lên, toàn bộ đồ vật bên trong đã ngay lập tức rơi xuống. Trong đó, có một số mảnh giấy báo và một túi ni lông trong suốt màu xanh lá cây. Nhìn kỹ hơn vào chiếc túi, anh bắt gặp cảnh tượng kinh hoàng mà có lẽ cả đời này anh sẽ không bao giờ quên được. Bên trong là một phần cơ thể của ai đó. Quá hoảng sợ, công nhân này đã lập tức báo cảnh sát. Rất nhanh, cảnh sát đã có mặt tại hiện trường. Quả thật, bên trong hộp là thân dưới của một người phụ nữ, trông khá sạch sẽ. Mảnh giấy báo là của tờ Liên Hoa, loại báo mà hầu hết người Hoa ở Singapore đều đọc. Do đó, không thể tra được thông tin hữu ích nào từ mảnh giấy báo này. Việc thông qua phần cơ thể này để xác định danh tính nạn nhân thực sự khó khăn như lên trời. Nhưng vì đây là một vụ án mạng nghiêm trọng, nên một đội điều tra ngay lập tức được thành lập. Trước khi điều tra, cảnh sát cân nhắc rất kỹ lưỡng về tình hình hiện tại. Đầu tiên, họ khó có thể tin rằng vụ án mạng đáng sợ như vậy lại xảy ra tại địa phương, bởi vì tỷ lệ tội phạm ở Singapore luôn rất thấp. Tiếp theo, eo biển Singapore, hạ lưu sông Kallang, có khoảng 100 tàu ra vào cảng mỗi ngày. Khu vực này đông đúc và nhiều dạng người. Thủ phạm có thể đã hành động trên tàu, sau đó phi tang nạn nhân, và rồi chiếc hộp này trôi tới công viên bên bờ sông Kallang. Về tờ báo Liên Hoa, đây không chỉ là tờ báo tiếng Trung phổ biến nhất ở Singapore, mà còn có lượng độc giả nhất định ở Đông Nam Á. Chính vì thế, cảnh sát Singapore đã tìm kiếm thông tin về các tàu và đối tượng đáng nghi ở gần cảng Kallang. Mặc dù quá trình vô cùng phức tạp, nhưng ít nhất họ cũng đã có một hướng điều tra. 1 giờ tiếp theo, cảnh sát tìm kiếm dấu vết ở khu vực có bán kính 4 km từ nơi phát hiện chiếc hộp. Cuối cùng, họ tìm thấy một chiếc hộp khác ở bên kia sông, cách chiếc hộp ban đầu khoảng 200 mét. Lần này, bên trong là phần cơ thể được bọc trong túi ni lông trong suốt màu xanh và một vài tờ báo. Và đúng như suy đoán, hai phần cơ thể này thuộc về cùng một người. Tin tốt là trên chiếc hộp thứ hai có mã vạch và thông tin hàng hóa. Phần trên cơ thể được tìm thấy bao gồm cánh tay. Do đó,
có thể xác định nạn nhân thông qua dấu vân tay. Dựa vào hoa văn trên chiếc hộp, cảnh sát đã tìm thấy cửa hàng bán chiếc hộp ở địa phương. Và điều này có nghĩa là kẻ sát nhân tàn ác đang sinh sống tại Singapore. Sau 6 giờ, đội điều tra đã xác định được danh tính nạn nhân. Đó là Lưu Hồng Mai, 22 tuổi, đến từ thành phố Trường Xuân, Trung Quốc. Cô gái này tới Singapore 3 năm về trước và đang làm việc tại một nhà máy điện tử tại số 5, đại lộ Bắc Thủy Long. Đây cũng là cô gái được báo cáo mất tích một vài ngày trước bởi đồng nghiệp. Cảnh sát đã ngay lập tức đi đến nhà máy điện tử, tiến hành kiểm tra thông tin và đồ dùng cá nhân của nạn nhân. Một thông tin không hay đã thu hút sự chú ý của cảnh sát. Ngày 27 tháng 9 năm 2004, công ty thông báo rằng cô gái này và một quản lý đã có nhiều hành vi thân mật trong giờ làm việc. Tên của người quản lý là Lương Thiếu Sơn. Trước đó, ngày 14 tháng 9 năm 2004, hai người này đã công khai hôn nhau trong văn phòng. Cảnh này đã bị đồng nghiệp nhìn thấy và báo cáo với ban lãnh đạo công ty. 2 tuần sau đó, Lưu Hồng Mai và người tình bị cảnh cáo. Trong khi cô gái trẻ thừa nhận sai lầm, thì tay quản lý kia không chấp nhận. Anh ta đã viết một lá thư cho ban lãnh đạo và khẳng định: "Tôi chỉ thân thiết với Lưu Hồng Mai. Hôm đó là sinh nhật của cô ấy. Chúng tôi không có mối quan hệ nào khác. Hy vọng ban lãnh đạo có thể kiểm tra lại thông tin một lần nữa." Tiếng dữ đồn xa, mối quan hệ của Lưu Hồng Mai và vị quản lý không còn là bí mật trong nhà máy. Dù Lưu Hồng Mai luôn làm việc chăm chỉ, có trách nhiệm và đạt được hiệu quả cao, song đồng nghiệp vẫn bất mãn vì cô gái trẻ được thăng chức liên tiếp 2 lần. Những lời bàn tán về việc Lưu Hồng Mai được người tình nâng đỡ dần lan truyền trong khắp nhà máy. Người tình đó không ai khác, đó chính là con trai cả của vị quản lý, lớn hơn Mai 2 tuổi. Hiểu rằng đây là một vụ án liên quan đến ngoại tình, cảnh sát lập tức tìm kiếm Lương Thiếu Sơn. Ban đầu, đội điều tra không nói với Lương Thiếu Sơn về việc Lưu Hồng Mai đã không còn, mà chỉ thông báo về vụ mất tích của cô gái trẻ. Trong quá trình này, họ nhận ra nhiều điểm đáng nghi. Dù cảnh sát không hề đề cập đến mối quan hệ tình cảm giữa Lương Thiếu Sơn và Lưu Hồng Mai, nhưng người quản lý này đã phủ đầu rằng không có mối quan hệ ngoài luồng nào với cô gái này. Anh ta khẳng định mình đã có gia đình và rất yêu thương vợ con. Trong suốt quá trình thẩm vấn, bàn tay anh ta luôn nắm chặt và không ngừng run rẩy. Khi cảnh sát hỏi về vết sẹo trắng trên tay, vị quản lý họ Lương nói rằng mình đã bị thương khi cắt sửa ống nước ở nhà. Cảnh sát lên yêu cầu đến xem nhà anh ta. Tại nhà người đàn ông này, cảnh sát tìm thấy một chồng báo tiếng Trung trong một chiếc tủ rượu. Trong phòng khách và phòng người con trai cả có một gói túi ni lông màu xanh được tìm thấy. Trong nhà bếp có một con dao mòn một phần, một cái búa cao su, một cuộn băng keo và một chiếc xe đạp có giỏ bị dính vệt màu đỏ sẫm đã khô. Cảnh sát lập tức bắt giữ Lương Thiếu Sơn và đưa về trụ sở. Vào thời điểm xảy ra vụ án, con trai lớn của anh ta vẫn đang ở trường. Con gái thứ hai đang cùng người yêu du lịch ở Thái Lan. Chỉ còn con gái út cũng bị đưa về trụ sở cảnh sát. Ban đầu, Lương Thiếu Sơn liên tục phủ nhận mối quan hệ với Lưu Hồng Mai. Trong khi cảnh sát thẩm vấn, đội pháp y cũng đến nhà anh ta để thu thập chứng cứ. Điều tra sơ bộ cho thấy nhà riêng của Lương Thiếu Sơn là hiện trường đầu tiên của vụ án. Thông thường, phòng tắm các gia đình thường khá nặng mùi, nhưng phòng tắm của nhà Lương Thiếu Sơn lại vô cùng thơm tho, sạch sẽ, dường như không có một vết bẩn nào. 10 năm trước, khi điều tra một vụ án mạng khác, cảnh sát Lâm, người phụ trách vụ án này, đã tìm ra vết máu đọng dưới đáy chậu rửa mặt. Thế nhưng, tại nhà người đàn ông họ Lương, không dấu vết nào được tìm thấy xung quanh khu vực này. Tuy vậy, khi ngồi xuống kiểm tra chậu rửa, ánh mắt của cảnh sát Lâm vô tình di chuyển đến vị trí gần bồn cầu. Và không thể tin được, dưới đáy bồn cầu có một vết máu nhỏ có đường kính khoảng 2mm. Không nằm ngoài dự kiến, nó thuộc về Lưu Hồng Mai. Nhưng ngay cả khi bằng chứng này được tìm thấy, Lương Thiếu Sơn vẫn nhất quyết không thừa nhận tội ác. Không còn cách nào khác, cảnh sát Lâm nói với nghi phạm. Cảnh sát biết rằng Lưu Hồng Mai đã bị sát hại. Tất cả hộp, báo, túi nhựa, băng dính chứa thi thể của cô ấy đều trùng khớp với những món đồ trong nhà của anh. Hiện những món đồ này đang được kiểm tra. Ngay cả khi anh không nói, thì cảnh sát cũng sẽ biết sự thật. Và trước khi có kết quả kiểm tra chính thức, tốt nhất là anh nên thành thật. 4 giờ 40 phút sáng ngày 17 tháng 6, Lương Thiếu Sơn cuối cùng không thể tiếp tục chống cự được nữa. Cúi đầu thừa nhận đã ra tay với người tình. Anh ta liên tục nhấn mạnh rằng mình bị ép buộc, rằng chính Lưu Hồng Mai nhờ anh ta kết thúc cuộc đời.
Nhờ sự nhanh nhạy, cảnh sát Singapore đã tìm ra được chủ nhân của 2 chiếc hộp chứa thi thể bí ẩn bên bờ sông Cala. Nhưng tại sao kẻ ác lại nói rằng mình chỉ làm theo lời nhờ vả của nạn nhân? Lý do gì khiến cô gái trẻ yêu cầu người tình phải kết thúc cuộc đời của mình? Phần tiếp theo, chúng ta hãy cùng khám phá mối quan hệ ngoài luồng của vị quản lý đã có gia đình và cô nhân viên trẻ tuổi này nhé. Lương Thiếu Sơn là người gốc Hoa, sinh ngày 19 tháng 4 năm 1955 tại Singapore. Anh ta có một người em trai sinh đôi. Sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông, Lương Thiếu Sơn nhập ngũ. Năm 1976, Lương Thiếu Sơn bắt đầu làm việc tại công ty viễn thông Singapore và gắn bó với doanh nghiệp này suốt 20 năm. Trong khoảng thời gian này, anh ta hoàn thành chương trình đại học và nhận bằng cử nhân từ Học viện Công nghệ Singapore, chuyên ngành kỹ thuật điện tử và viễn thông. Năm 1996, Lương Thiếu Sơn nghỉ việc tại công ty viễn thông, bắt đầu tự kinh doanh. Thế nhưng, tính cách kín đáo của anh ta không phù hợp với công việc khởi nghiệp. Tháng 4 năm 1997, dự án kinh doanh cá nhân đầu tiên của Lương Thiếu Sơn hoàn toàn thất bại. Anh ta chọn làm việc trong một nhà máy điện tử, đảm nhận vai trò giám đốc sản xuất. Quản lý hơn 10 người trong dây chuyền, thường xuyên làm ca đêm từ 7 giờ tối đến 7 giờ sáng hôm sau. Mức lương của Lương Thiếu Sơn là khoảng hơn 3.700 đô la Singapore mỗi tháng. Với khoản thu nhập đều đặn này, anh ta hoàn toàn có đủ khả năng nuôi cha mẹ già và 3 đứa con nhỏ. Ban đầu, Lương Thiếu Sơn quản lý tổ sản xuất 3. Tháng 1 năm 2004, anh ta được chuyển sang tổ 4, nơi Lưu Hồng Mai làm việc. Sự tiếp xúc thường xuyên khiến hai người dần dần nảy sinh tình cảm. Ngày 13 tháng 6 năm 2004, nhờ được Lương Thiếu Sơn đề bạt, Lưu Hồng Mai được thăng chức, tăng lương. Đó cũng là khi mối quan hệ ngoài luồng của cả hai chính thức bắt đầu. Còn Lưu Hồng Mai, cô sinh ra và lớn lên ở Trung Quốc. Năm 2002, cô chuyển đến Singapore, bắt đầu làm việc tại nhà máy điện tử từ tháng 11 cùng năm. Sau hơn 2 năm làm việc, Lưu Hồng Mai được thăng chức 2 lần. Đó là sự công nhận với sự chăm chỉ, trách nhiệm, cố gắng làm việc của cô gái trẻ mỗi ngày. Đặc biệt, trong năm 2005, tháng nào Lưu Hồng Mai cũng được nhận thưởng 30 đô la từ công ty. Vào tháng lương gần nhất, thu nhập của cô là hơn 1.400 đô la Singapore. Ngày thường, Lưu Hồng Mai rất tiết kiệm. Cứ 3 tháng, cô sẽ gửi về nhà ở Trung Quốc khoảng 2.000 đô la Singapore. Đầu năm 2003, Lưu Hồng Mai đưa chị gái sang quốc đảo Singapore, cùng nhau làm việc. Tuy nhiên, cuộc sống của chị gái dường như thuận lợi hơn. Ngày 24 tháng 4 năm 2005, chị gái cô đã kết hôn với một người đàn ông Singapore. Đám cưới dự kiến diễn ra vào tháng 9. Lưu Hồng Mai đã rất mong chờ được làm phù dâu cho đám cưới của chị. Theo lời khai của Lương Thiếu Sơn, ngày 15 tháng 6 năm 2005, hơn 2 tháng trước đám cưới của chị gái Lưu Hồng Mai, khi nhà không có ai, anh ta đã mời người tình đến nhà. Đó cũng là lần đầu tiên họ hẹn hò tại nhà riêng của Lương Thiếu Sơn. Khoảng 9 giờ 50 phút sáng, Lưu Hồng Mai đến nhà. Họ ngồi trên giường trò chuyện. Lúc này, Lưu Hồng Mai thể hiện sự bức xúc khi mối quan hệ của hai người luôn bị người khác chỉ trích, khuyên người tình trở về Trung Quốc bắt đầu lại từ đầu. Lương Thiếu Sơn lúc này đã lớn tuổi, không tự tin khi phải bắt đầu lại mọi thứ từ đầu, trong khi vợ con vẫn đang ở Singapore, nên anh ta liền từ chối. Thế nhưng, Lưu Hồng Mai vẫn luôn kiên trì. Thậm chí cô nhận trách nhiệm sẽ chăm sóc cha mẹ già và 3 đứa con của người tình. Nhưng làm sao mà Lương Thiếu Sơn có thể đồng ý được? Một lúc sau, khi tâm trạng trùng xuống, Lưu Hồng Mai bất ngờ nói: "Vậy chúng ta đừng sống nữa. Đã yêu nhau như vậy rồi thì hãy cùng nhau kết thúc ở đây đi." Để thể hiện sự chân thành, Lưu Hồng Mai nói thêm: "Em sẽ đi trước, nhưng anh hãy hứa rằng khi em ra đi, anh hãy đi ngay sau em." Và Lương Thiếu Sơn đồng ý. Anh ta bước vào phòng tắm, lấy một chiếc khăn quấn quanh cổ người tình. Họ ngồi đối diện nhau. Lương Thiếu Sơn thấy rất rõ khuôn mặt của cô gái trẻ dần thâm tím khi anh ta siết khăn chặt hơn. Lúc đó, thậm chí anh ta còn hỏi Lưu Hồng Mai rằng cô có ổn không. Khi người tình trả lời rằng có thể tiếp tục, Lương Thiếu Sơn càng siết chặt tay hơn. 20 phút trôi qua, khuôn mặt của Lưu Hồng Mai chuyển thành màu xanh tím. Cô gái ngừng thở và ngã xuống giường. Sau một lúc, Lương Thiếu Sơn quyết định không giữ lời hứa. Anh ta nói rằng lý do là nếu làm theo cách tương tự như Lưu Hồng Mai, gương mặt của anh ta sẽ rất nhợt nhạt, khó coi. Không còn thấy bụng của Lưu Hồng Mai phập phồng thở, Lương Thiếu Sơn không hối hận, cũng không cứu sống cô gái, mà chỉ nghĩ đến việc làm sao xử lý thật nhanh chóng. Bởi vì đến khoảng hơn 6 giờ tối, con gái út của anh ta sẽ trở về nhà và có thể nhìn thấy cảnh tượng này. Không do dự,
Lương Thiếu Sơn kéo Lưu Hồng Mai vào phòng tắm, cầm một con dao và một chiếc búa cao su, gõ từng nhát xuống cơ thể của cô gái trẻ. Buổi trưa, khi mọi việc xong xuôi, Lương Thiếu Sơn lau dọn nhà vệ sinh sạch sẽ. Anh ta phát hiện có một vài giọt máu trên cơ thể mình, nhưng không quan tâm lắm, chỉ rửa tay chân. Sau đó, anh ta đạp xe 3 chuyến, đi taxi 2 chuyến để mang thi thể và các vật dụng của Lưu Hồng Mai vứt bỏ ở những nơi khác nhau. 5 giờ chiều, Lương Thiếu Sơn trở về. Thấy vẫn còn sớm, anh ta tiếp tục dùng bàn chải và xà phòng để cọ rửa phòng tắm một lần nữa. Lần này, anh ta cẩn thận hơn, thậm chí còn may sạch các dấu vết dính trên sàn và tường bằng đá mài. Xong việc, anh ta không kịp tắm, chỉ thay đồ rồi đến nhà máy bắt đầu ca làm việc. Trước khi ra khỏi nhà, Lương Thiếu Sơn cẩn thận nhặt cặp và các đồ dùng còn lại của Lưu Hồng Mai, bỏ vào túi ni lông rồi vứt trên đường. 7 giờ 30 tối, phòng sản xuất bắt đầu điểm danh. Lưu Hồng Mai là một trong số 2 công nhân vắng mặt. Lương Thiếu Sơn còn giả vờ nhờ đồng nghiệp gọi điện thoại cho cô. Tất nhiên, không ai có thể liên lạc được với cô công nhân trẻ. Và cũng từ đó, Lưu Hồng Mai không xuất hiện nữa. Mặc dù Lương Thiếu Sơn thừa nhận tội lỗi, nhưng rõ ràng lời khai của anh ta chỉ ra rằng anh ta không cố ý sát hại nạn nhân. Điều này có nghĩa là nếu như cảnh sát không tìm ra được bằng chứng mới và nghi phạm nhất quán trong mọi lời khai, khả năng cao là anh ta sẽ không bị kết án tử. Diễn biến tiếp theo như thế nào? Hãy cùng tôi tiếp tục theo dõi vụ án. Các bác sĩ pháp y rất đau đầu vì không thể xác định được nguyên nhân tử vong thật sự của nạn nhân nếu chỉ dựa vào phần thi thể hiện có. Vụ án xảy ra vào mùa hè, thời tiết vô cùng nóng nực. Do đó, sau 24 giờ, tử thi sẽ bị phân hủy. 3 ngày trôi qua, vẫn còn 5 phần cơ thể của nạn nhân chưa được tìm thấy. Theo lời khai của Lương Thiếu Sơn, 3 phần bị bỏ ở sông Ca Lang, 2 phần còn lại bị vứt vào thùng rác trên xe buýt. Nhờ sự trợ giúp của cơ quan khí tượng, cảnh sát dựa vào tốc độ gió, trọng lượng tử thi và các yếu tố khác tính toán rằng có lẽ chúng vẫn còn trên sông và chưa bị trôi quá xa so với vị trí nghi phạm phi tang. 30 sĩ quan đã tìm kiếm khu vực dọc bờ sông, bụi cây, nhưng vẫn không tìm thấy dấu vết nào. Khi đó, cảnh sát Lâm cho rằng có thể các túi này đã bị đổ chung vào với rác thải. Nhân viên vệ sinh cho biết họ dọn dẹp bờ sông 2 lần mỗi ngày. Toàn bộ rác sẽ được vận chuyển đến con tàu cách đó vài chục km. Khi cảnh sát tới, con tàu đã trống rỗng. Hóa ra, rác đã được vận chuyển đến nhà máy để tiêu hủy. Cảnh sát Lâm liền gọi điện cho nhà máy, yêu cầu ngừng đốt phần rác vừa được chuyển tới. Chiều hôm đó, khi đến bãi rác, đội điều tra choáng váng khi trước mặt họ là cả một núi rác thải. Mùi hôi nồng nặc bốc ra khiến họ ngạt thở. Nhưng họ không có lựa chọn nào khác. Vì thời gian vô cùng gấp rút, họ buộc phải đeo khẩu trang, dùng xẻng, mở từng túi rác để tìm kiếm. Tận đến đêm khuya, cảnh sát Lâm ngửi thấy mùi kỳ lạ từ túi rác gần đó. Họ đã tìm thấy phần còn lại của Lưu Hồng Mai. Sau khi kiểm tra, pháp y xác nhận nạn nhân không có dấu vết bị đập mạnh ở phần đầu. Bắp chân trái có 2 mảnh kim loại rất nhỏ, trùng khớp với kích thước lưỡi dao tại nhà nghi phạm. Tuy nhiên, vẫn chưa thể xác định nguyên nhân tử vong. Lý do là tất cả những phần cơ thể được tìm thấy đều đã bị hoại tử rất nặng. Hung khí cũng rất đặc biệt. Một chiếc khăn lớn, mềm mại, do đó sẽ không để lại vết thương cho cổ. Điều khiến cảnh sát nghi ngờ nhất là trên cơ thể của Lưu Hồng Mai không có những tổn thương do tự vệ. Trong suốt thời gian dài, đội điều tra luôn nghi ngờ những gì Lương Thiếu Sơn khai trong quá trình thẩm vấn. Vì thế, họ liên tục tìm kiếm các dấu vết khác. Trong một loạt cuộc điều tra, cảnh sát phát hiện thẻ ngân hàng của Lưu Hồng Mai đã từng bị đánh cắp. Tiền tiết kiệm của nạn nhân chỉ còn lại rất ít. Lưu Hồng Mai đã từng báo cáo sự việc và được yêu cầu chờ trích xuất camera giám sát của ngân hàng để tìm hung thủ. Không ngờ, chỉ một ngày sau khi báo cảnh sát, Lưu Hồng Mai đã bị sát hại. Và sự thật là Lương Thiếu Sơn chính là đối tượng tình nghi trộm thẻ ngân hàng của người tình. Theo hình ảnh camera giám sát ghi lại, một người đàn ông mặc chiếc áo màu xanh, đội mũ che kín mặt đã sử dụng thẻ của nạn nhân. Mặc dù gương mặt này bị che mất, cảnh sát vẫn nhận ra đó là Lương Thiếu Sơn. Tại nhà người đàn ông này, chiếc áo len màu xanh, mũ bóng chảy và quần đùi màu xanh trong hình ảnh trích xuất camera cũng được tìm thấy. Như vậy, người đàn ông trong hình ảnh giám sát tại ngân hàng chính là Lương Thiếu Sơn. Không chỉ thế, trong nhà Lương Thiếu Sơn, chiếc quần đùi và áo polo có dính máu khi anh ta xử lý nạn nhân cũng được tìm thấy. Một lần nữa, cảnh sát thẩm vấn nghi phạm. Nhưng anh ta vẫn một mực khẳng định chỉ giúp đỡ để nạn nhân ra đi đúng như ý nguyện. Còn về việc lấy cắp thẻ ngân hàng, Lương Thiếu Sơn thẳng thắn thừa nhận, nhưng giải thích rằng đó chỉ là trò chơi khăm giữa họ. Cụ thể,
Ngày 13 tháng 6, 2 ngày trước khi sự việc xảy ra, hai người ra khách sạn. Lương Thiếu Sơn muốn tìm Lược, nhưng vì người tình đang tắm, anh ta tự ý lục túi của cô gái. 3 giờ chiều, hai người trả phòng. Đến 5 giờ, Lương Thiếu Sơn đã rút 2.000 đô la từ trong thẻ của Lưu Hồng Mai. Thế nhưng, ngay hôm sau, anh ta đã trả lại tiền cho cô công nhân trẻ tuổi. Tuy nhiên, cảnh sát đã tìm ra nhiều điểm mâu thuẫn. Thứ nhất, họ không tìm thấy số tiền 2.000 đô la kia trong nhà riêng của Lưu Hồng Mai. Thêm vào đó, nếu Lưu Hồng Mai nhận tiền vào ngày 14, cô ấy đã không báo cảnh sát. Cách Lương Thiếu Sơn lấy tiền của Lưu Hồng Mai cũng không giống một trò đùa. Theo sao kê ngân hàng, ngày 13 tháng 6, anh ta đã lấy tổng cộng 2.000 đô la Singapore từ 4 nơi khác nhau. Bạn bè và gia đình của Lưu Hồng Mai cũng cho biết rằng cô gái trẻ này luôn đầy hy vọng với tương lai, chưa từng nản lòng. Chị gái nạn nhân khẳng định mối quan hệ của hai người rất tốt. Họ gặp nhau 2 lần mỗi tuần, nhưng không hề biết về mối quan hệ giữa em gái của mình và Lương Thiếu Sơn. Nhờ trung tâm môi giới hôn nhân, người chị đã kết hôn với một người đàn ông Singapore, nên rất muốn em gái có thể thử vận may giống mình. Trong suốt 2 năm ở Singapore, chị gái Lưu Hồng Mai chỉ gặp Lương Thiếu Sơn 4 lần. Lần gần nhất, họ gặp nhau trong sự kiện ngày gia đình diễn ra tại nhà máy điện tử vào ngày 14 tháng 6. Khi ấy, tất cả đều vui vẻ. Ngày 14 tháng 6, khi trò chuyện qua điện thoại, Lưu Hồng Mai kể với chị gái rằng rất tự tin sẽ thi đỗ kỳ thi tiếng Anh vừa tham dự. Nếu đỗ, cô ấy sẽ tiếp tục học để trở thành một hướng dẫn viên du lịch. Cảnh sát xác minh Lưu Hồng Mai thực sự đang học tiếng Anh, đã thi chứng chỉ ngày 20 tháng 5 năm 2003. Trong suốt 2 năm, cô đã đóng gần 1.300 đô la tiền học phí. Nhân viên ở trung tâm tiếng Anh nói rằng Lưu Hồng Mai đã đến gặp anh vào ngày 14 tháng 6 để hỏi vào thời gian học và học phí sau này. Cô nói rằng sẽ xem xét kỹ lưỡng và thông báo lại cho trung tâm. Lý Kiến Hoa, giám đốc của một hãng môi giới hôn nhân nhớ rất rõ. Dù tổ chức có hơn 14.000 hội viên, anh vẫn rất ấn tượng với Lưu Hồng Mai, một cô gái dịu dàng, lịch sự. Cô gái trẻ nói rằng muốn kết hôn sớm để ở lại Singapore, chỉ với yêu cầu rằng người đó thích kết hôn, sẽ tốt hơn nếu đối tượng là công chức. Đối diện với lời khai của những người liên quan, sau 10 ngày bị bắt, Lương Thiếu Sơn đã thú nhận xuống tay với Lưu Hồng Mai vì tiền. Tối ngày 14 tháng 6, khi Lưu Hồng Mai nói rằng sẽ cùng cảnh sát đi kiểm tra camera giám sát của ngân hàng vào ngày hôm sau, Lương Thiếu Sơn sợ hãi bại lộ mọi chuyện nên yêu cầu Lưu Hồng Mai qua nhà riêng trước, rồi sẽ cùng đến sở cảnh sát. Ngày 15 tháng 6, ban đầu, Lương Thiếu Sơn định sẽ thú nhận với Lưu Hồng Mai lỗi lầm của mình, trả lại tiền và thẻ cho cô, với hy vọng được tha thứ. Thế nhưng, vì cái tôi quá lớn, vừa không thể mở miệng thừa nhận lỗi sai, vừa sợ rằng khi bị bắt, tất cả mọi người sẽ biết về mối tình vụng trộm, nên anh ta đã nảy sinh ý đồ xấu xa. Ban đầu anh ta thăm dò Lưu Hồng Mai, hỏi rằng tại sao cô gái trẻ lại yêu mình. Lưu Hồng Mai trả lời, bởi vì anh là một người chồng, người cha tốt. Cô rất hạnh phúc khi ở bên anh. Nghe xong, Lương Thiếu Sơn đã rất rõ cách giải quyết vấn đề thẻ và tiền. Anh ta cố ý nói về mối quan hệ bí mật giữa hai người, khiến Lưu Hồng Mai xúc động, rồi đề nghị cùng nhau rời xa cõi đời để mãi mãi ở bên nhau. Lưu Hồng Mai hoàn toàn tin tưởng người tình và đã ra đi như thế. Mọi lý do anh ta nói trước đó đều chỉ là để thoái thác trách nhiệm. Ngày 3 tháng 5 năm 2006, Tòa án tối cao Singapore mở phiên tòa đầu tiên xét xử vụ án. Đối diện với công chúng và phóng viên, Lương Thiếu Sơn đột ngột thay đổi lời khai. Anh ta nói rằng ngày 26 tháng 6 năm 2005, anh ta đã bị cảnh sát Lâm dẫn dắt để nhận tội. Anh ta tố cáo cảnh sát Lâm đã mời trà lạnh để gần gũi hơn với mình. Thẩm phán hỏi, việc này đã xảy ra khi nào? Lương Thiếu Sơn nói, trước khi ghi âm lời khai. Lúc này, cảnh sát Lâm không nói lời nào, chỉ rút ra một cuốn sổ tay làm việc. Theo ghi chú, ngày 5 tháng 7 năm 2005, Lương Thiếu Sơn kêu rằng anh ta rất nóng vì cảnh sát tốt bụng đã mua cho anh ta một ly trà lạnh. Đó là 9 ngày trước khi Lương Thiếu Sơn cúi đầu nhận tội. Kết quả, lòng tốt của anh chỉ được đền đáp bằng một lời vu khống. Thấy cách đầu tiên không hiệu quả, Lương Thiếu Sơn cố gắng tự bào chữa rằng Lưu Hồng Mai tự nguyện ra đi. Vì thế nên cơ thể mới không có vết thương. Pháp y nói rằng trên cơ thể của Lưu Hồng Mai không có vết thương nào do tự vệ. Nhưng điều này không có nghĩa là cô gái tự nguyện. Sự việc xảy ra quá đột ngột. Một cô gái mảnh mai chưa kịp phản ứng nên đã hoàn toàn bất lực trước kẻ ác. Khi thẩm phán yêu cầu diễn lại cảnh lấy mạng của Lưu Hồng Mai, Lương Thiếu Sơn đã nở một nụ cười tinh quái, khiến tất cả những người có mặt trong phòng xét xử đều rùng mình. Không ai biết anh ta nghĩ gì. Suốt quá trình xử án, gia đình Lương Thiếu Sơn không xuất hiện tại tòa án. Sau 16 ngày xét xử, thẩm phán kết luận
Lưu Hồng Mai không có ý định tự kết liễu mạng sống của mình, vì cô ấy còn rất trẻ, đầy hy vọng vào tương lai. Vì lợi ích cá nhân, Lương Thiếu Sơn đã lấy đi mạng sống của cô gái. Ngày 19 tháng 5 năm 2006, Lương Thiếu Sơn bị kết án tử hình. Anh ta đã nộp đơn kháng cáo nhưng không được chấp thuận. Ngày 30 tháng 11 năm 2007, Lương Thiếu Sơn bị đưa đi hành quyết, qua đời ở tuổi 52. Đám tang của Lưu Hồng Mai được tổ chức vào ngày 11 tháng 7 năm 2005. Trong buổi lễ truy điệu, cả gia đình Lưu Hồng Mai không thể tham dự vì lý do cá nhân. Nhưng cũng còn may mắn khi Trịnh Lồ Lan, một nhân viên tang lễ, đã giúp cô ghép lại cơ thể và giúp cô làm một đôi chân giả, vì đôi chân của cô gái vẫn chưa được tìm thấy. Nhân viên tốt bụng này hy vọng rằng cô gái có thể ra đi thanh thản. Tất cả sách vở, quần áo, đồ dùng mà cô gái trẻ yêu thích đều được hỏa táng cùng cô. Đám tang có hơn 150 người tham dự, có người đến xem vì tò mò, có người đến cầu nguyện, có người đến mua vé số để tìm kiếm vận may. Cuối cùng, tro cốt của Lưu Hồng Mai được đưa về quê hương ở Trung Quốc. Không thể phủ nhận việc Lưu Hồng Mai gặp Lương Thiếu Sơn là bi kịch. Dường như Lương Thiếu Sơn chưa từng yêu cô gái trẻ, chỉ muốn lợi dụng cô để phục vụ lợi ích cá nhân của mình. Quá ngây thơ, tin tưởng vào lời ngon ngọt của đối phương, Lưu Hồng Mai đã mãi mãi dừng lại ở tuổi 22, ở nơi đất khách quê người. 2. Vụ 2 nữ du khách bị ở Maroc, những kẻ thủ ác theo chủ nghĩa cực đoan. Luisa Westerrager Jespersen, cô gái trẻ tràn đầy nhiệt huyết và niềm vui mà chúng ta vừa được thấy qua đoạn video, chính là nhân vật trung tâm trong một câu chuyện bi thương. Ở tuổi 24, với trái tim tràn ngập đam mê, khám phá, Luisa đã biến giấc mơ của mình thành hiện thực khi tham gia chuyến thám hiểm Fierovan Polar, một hành trình dài 300 km băng qua vùng Bắc Cực băng giá trên xe trượt tuyết kéo bởi những chú chó Husky. Nhưng trớ trêu thay, chính số phận đã đưa cô vào một bi kịch kinh hoàng. Cuộc đời tươi trẻ của Luisa bị cướp đi trong một vụ án mạng chấn động. Và đau lòng hơn, cô không phải là nạn nhân duy nhất. Vụ án này chứa đựng những tình tiết kỳ lạ và bí ẩn, thậm chí là chưa từng có tiền lệ ngay cả tại những quốc gia nhiều biến động như khu vực Mỹ Latin. Chúng ta sẽ cùng bước vào những ngóc ngách tối tăm nhất của vụ việc, nơi các bí mật kinh hoàng được hé lộ. Ở đó, chúng ta sẽ tìm hiểu động cơ của kẻ thù ác, lần theo những manh mối tưởng chừng nhỏ bé và các bằng chứng khoa học góp phần tháo gỡ bức màn bí ẩn. Đây không chỉ là một câu chuyện đau thương, mà còn là một hành trình đối diện với những góc khuất đen tối nhất trong bản chất con người. Luisa Westerrager Jespersen sinh ngày 5 tháng 12 năm 1994 tại thành phố Ikast, trung tâm Đan Mạch. Lớn lên trong vòng tay yêu thương của gia đình. Cô có 2 chị gái song sinh và một em trai út. Mặc dù cha mẹ ly hôn, Luisa vẫn luôn cảm nhận được tình yêu bao la từ mẹ, bà Helen Jespersen. Sau khi tốt nghiệp trường trung học Ikast Brand Gymnasium, nơi cô được biết đến với tính cách năng động và tình yêu thiên nhiên mãnh liệt, Luisa quyết định theo đuổi đam mê bằng cách theo học ngành giải trí ngoài trời tại Đại học Đông Nam Na Uy. Cô mơ ước trở thành một hướng dẫn viên du lịch, mang đến cho mọi người cơ hội khám phá các vùng đất hoang sơ và trải nghiệm những hoạt động ngoài trời tuyệt vời. Đó chính là cách Luisa muốn đóng góp cho thế giới. Trong hành trình khám phá của mình, Luisa đã gặp gỡ và trở nên thân thiết với Maren Uelen, một cô gái đến từ thị trấn nhỏ Brin ở Tây Nam Na Uy. Maren cũng sở hữu một tinh thần phiêu lưu mạnh mẽ và trái tim đầy ấm áp. Hai cô gái nhanh chóng trở thành những người bạn tri kỷ, gắn bó qua những chuyến đi bộ xuyên rừng, những đêm cắm trại dưới bầu trời đầy sao và những ước mơ không ngừng về những chân trời mới. Đến mùa Giáng sinh năm 2018, Luisa và Maren quyết định thực hiện một hành trình đầy thử thách, chinh phục đỉnh Tubkan, ngọn núi cao nhất Bắc Phi. Trước đó, vào tháng 4 năm 2018, Luisa đã hoàn thành một khóa học kỹ thuật cứu hộ trong dòng nước xiết, minh chứng cho sự chuẩn bị kỹ lưỡng và quyết tâm của cô. Họ đều là những người yêu thiên nhiên, luôn khao khát trải nghiệm những vùng đất mới và những điều chưa biết. Nhưng đáng buồn thay, chuyến đi đến dãy núi Atlas đã trở thành hồi kết bi thảm cho cuộc hành trình của hai tâm hồn trẻ trung và nhiệt huyết. Mặc dù đỉnh Tubkan nổi tiếng với độ cao đáng kể,
Các chuyên gia vẫn nhận định rằng đây không phải là một thử thách quá khó đối với những người leo núi có kinh nghiệm. Tuyến đường lên và xuống núi kéo dài khoảng 35 km, đôi khi gây ra tình trạng khó thở do độ cao. Nhưng nếu có sự chuẩn bị chu đáo, những người tham gia hoàn toàn có thể vượt qua được. Vào cuối tháng 11, Louisa đã chia sẻ kế hoạch chinh phục đỉnh Tuccan trên mạng xã hội, hy vọng nhận được những thông tin hữu ích từ cộng đồng yêu thích leo núi. Mặc dù nhận được không ít lời khuyên thận trọng và cảnh báo từ gia đình về tình hình an ninh tại Maroc, hai cô gái vẫn quyết tâm thực hiện chuyến đi. Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, tinh thần đồng đội và lòng quyết tâm, Louisa và Maren tin rằng họ sẽ hoàn toàn chinh phục được ngọn núi hùng vĩ này. Sau nhiều ngày háo hức lên kế hoạch, Louisa và Maren cuối cùng đã đến Marrakech, Maroc vào ngày 9 tháng 12 năm 2018. Thành phố sôi động này với những con phố cổ kính, ẩm thực đặc sắc và văn hóa phong phú là điểm đến khởi đầu lý tưởng cho hành trình của họ. Tại đây, họ không chỉ dành thời gian khám phá mà còn chuẩn bị kỹ càng cho chặng đường sắp tới. Sau khi hoàn tất mọi thứ cần thiết, hai cô gái rời khỏi Marrakech để đến Imlin, một ngôi làng nhỏ nằm yên bình dưới chân dãy núi Atlas. Imlin, với vẻ đẹp hoang sơ, không khí trong lành và sự hiếu khách của người dân, đã trở thành điểm dừng chân quen thuộc của những người yêu thích leo núi. Ngôi làng này có một hệ sinh thái du lịch khá phát triển, cung cấp từ chỗ ở, ăn uống đến dịch vụ thuê hướng dẫn viên và lừa thợ hàng. Chính tại đây, Louisa và Maren bắt đầu hành trình đầy nhiệt huyết chinh phục đỉnh Tuccan. Tuy nhiên, họ không hề biết rằng số phận đã sắp đặt chuyến đi này trở thành hành trình cuối cùng trong cuộc đời họ. Ngày 17 tháng 12 năm 2018, một phát hiện kinh hoàng đã gây chấn động cả Maroc. Hai nhà leo núi người Pháp, trong khi khám phá sườn núi Tuccan, đã tìm thấy cơ thể không còn sự sống của hai cô gái trẻ, một người Đan Mạch và một người Na Uy. Hiện trường nằm cách làng Imlin khoảng 10 km và mang một cảnh tượng hãi hùng. Cả hai nạn nhân đều không còn phần đầu, nhưng tài sản cá nhân vẫn còn nguyên vẹn, nên khả năng cướp bóc đã được loại trừ. Vụ án lập tức thu hút sự chú ý đặc biệt từ dư luận và truyền thông. Chính quyền địa phương nhanh chóng phong tỏa khu vực và triển khai một cuộc điều tra quy mô lớn. Các nhà điều tra đã khám nghiệm hiện trường kỹ lưỡng, phỏng vấn người dân địa phương và rà soát các đoạn video giám sát trong khu vực. Không lâu sau đó, một đoạn video ghi lại toàn bộ quá trình lấy mạng hai cô gái bị rò rỉ trên mạng xã hội, khiến cả thế giới bàng hoàng. Trong video, kẻ thủ ác thú nhận hành vi tàn bạo của mình và tuyên bố đây là hành động trả thù cho những anh em ở Hajin, một khu vực tại Syria vừa được giải phóng khỏi sự kiểm soát của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS. Điều này cho thấy vụ án có liên quan đến các tổ chức cực đoan. Việc phát tán đoạn video này đã làm bùng lên làn sóng phẫn nộ trên toàn cầu. Các quốc gia không chỉ lên án mạnh mẽ hành vi man rợ mà còn tăng cường an ninh tại các địa điểm du lịch để bảo vệ du khách. Cảnh sát Maroc nhanh chóng bắt giữ một số nghi phạm liên quan và tiếp tục mở rộng điều tra. Một trong những nhiệm vụ khó khăn nhất mà chính quyền Maroc phải đối mặt là thông báo tin dữ cho gia đình các nạn nhân. Vào một buổi tối mùa đông giá lạnh, khi gia đình Louisa đang quây quần bên nhau, chia sẻ những câu chuyện vui vẻ về kỳ nghỉ Giáng sinh sắp tới, thì một tin nhắn được gửi đến đã xé nát bầu không khí ấm áp đó. Một người bạn của Louisa từ Na Uy đã liên lạc, hỏi thăm về tình hình của cô. Tin đồn về vụ án mạng kinh hoàng ở Maroc đã lan truyền nhanh chóng, và người bạn này lo lắng cho sự an toàn của Louisa. Gia đình Louisa lúc đó vẫn còn hy vọng rằng đó chỉ là một tin đồn thất thiệt. Họ đã thở phào nhẹ nhõm khi người bạn khẳng định rằng theo thông tin mà anh có được thì gia đình các nạn nhân đã được thông báo rõ ràng. Tuy nhiên, niềm vui ngắn ngủi phút chốc biến thành nỗi kinh hoàng. Vài phút sau, tiếng chuông cửa vang lên. Khi bà Helen mở cửa, hai sĩ quan cảnh sát đứng trước mặt bà, khuôn mặt đầy vẻ nghiêm nghị. Họ không cần phải nói lời nào, bà Helen đã hiểu tất cả. Tin dữ đã giáng xuống gia đình như một tia sét đánh. Tin tức về sự ra đi bi thảm của Louisa đã giáng một đòn chí mạng vào bà Helen. Đau thương chồng chất đau thương, bà như chìm sâu vào vực thẳm của sự tuyệt vọng.
Bà từng mất đi 2 người con khi còn rất nhỏ, một bé sơ sinh và một bé 4 tháng tuổi. Những tưởng thời gian đã giúp bà nguôi ngoai, nhưng nỗi đau này lại một lần nữa ùa về, khắc nghiệt hơn bao giờ hết. Niềm tin vào công lý của bà Helen lúc này vô cùng mong manh. Bà không tin rằng chính quyền có thể bắt được hung thủ và đưa chúng ra ánh sáng. Tuy nhiên, bất ngờ thay, chỉ 24 giờ sau khi phát hiện 2 nạn nhân, cảnh sát đã có những bước đột phá đầu tiên. Tại hiện trường vụ án, các điều tra viên đã tìm thấy một chiếc lều khả nghi cách lều của các nạn nhân không xa. Bên trong chiếc lều này, họ thu thập những bằng chứng quan trọng. Trong đó có giấy tờ tùy thân của một nghi phạm. Ngay lập tức, một cuộc truy bắt khẩn cấp đã được triển khai và kẻ tình nghi đầu tiên đã bị bắt giữ. Việc bắt giữ nghi phạm đã mang đến một tia hy vọng nhỏ nhoi cho gia đình các nạn nhân. Tuy nhiên, cuộc điều tra vẫn còn nhiều bí ẩn chưa được làm sáng tỏ. Và rồi một bằng chứng quan trọng khác đã xuất hiện. Đó là một đoạn video ghi lại toàn bộ quá trình gây án. Đoạn video này không chỉ cung cấp những bằng chứng xác thực về tội ác mà còn hé lộ động cơ của kẻ thủ ác. Trong đó, 4 người đàn ông che mặt, giọng điệu thù hằn đã tuyên thệ trung thành với ISIS và tuyên bố họ sẽ thực hiện các cuộc tấn công khủng bố. Chúng cáo buộc các cuộc không kích của liên minh quốc tế đã gây ra những đau khổ cho người dân vô tội ở Syria và Iraq, kêu gọi các tín đồ Hồi giáo trên toàn thế giới đứng lên chống lại kẻ thù của Thánh Allah. Chính quyền Maroc đã nhanh chóng vào cuộc điều tra. Chỉ trong vòng vài ngày, 3 nghi phạm chính đã bị bắt giữ. Chúng được xác định là những thành viên chủ chốt của một nhóm cực đoan có liên hệ với ISIS. Chúng đã lên kế hoạch và thực hiện vụ tấn công một cách tàn bạo nhằm gây hoang mang dư luận và thu hút sự chú ý của thế giới đối với tổ chức khủng bố mà chúng theo đuổi. Vụ án mạng kinh hoàng này đã gây chấn động toàn cầu và đặt ra nhiều câu hỏi về an ninh và chống khủng bố. Tại Maroc, người dân đã bày tỏ sự phẫn nộ và lên án mạnh mẽ hành động man rợ của các kẻ khủng bố. Họ đã tổ chức nhiều cuộc biểu tình để tưởng niệm các nạn nhân và kêu gọi tăng cường an ninh. Ngày 22 tháng 12 năm 2018, một không khí tang thương bao trùm thủ đô Rabat của Maroc. Hàng trăm người dân, bất kể tôn giáo hay quốc tịch, đã tụ tập trước Đại sứ quán Na Uy và Đan Mạch để tưởng niệm 2 nữ du khách xấu số. Những ngọn nến lung linh, những bó hoa tươi thắm cùng những lời cầu nguyện thành kính đã được dâng lên, thể hiện sự chia sẻ nỗi đau và lòng phẫn nộ trước hành vi man rợ của kẻ thủ ác. Một hướng dẫn viên địa phương đại diện cho người dân Marrakech và cả Maroc đã lên tiếng. Chúng tôi lên án mạnh mẽ hành động tàn bạo và vô nhân đạo này. Sự ra đi của 2 cô gái là một mất mát lớn không chỉ đối với gia đình mà còn cho toàn xã hội. Hài cốt của 2 cô gái sau đó được đưa trở về quê hương. Tại Đan Mạch, lễ tang của Louisa diễn ra trong không khí đau thương tại thị trấn quê hương Icat. Thủ tướng Lars-Løkke Rasmussen đã đến dự và gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình cô. Trong khi đó, tại Na Uy, lễ tang của Maren được tổ chức theo một không gian ấm cúng, tràn đầy sắc màu thiên nhiên, phản ánh tình yêu của cô dành cho thế giới tự nhiên. Bạn bè, người thân và thầy cô đã cùng nhau tiễn biệt Maren trong một buổi lễ xúc động. Đặc biệt, tại lễ tang của Maren, Bộ trưởng Y tế Na Uy, ông Ben Hui, đã có một bài phát biểu đầy cảm xúc. Ông khẳng định rằng Maren không chỉ là một nạn nhân mà còn là một biểu tượng cho tinh thần tự do, dũng cảm và yêu đời của giới trẻ. Ông đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình Maren và khẳng định rằng cô sẽ mãi sống trong tim của mọi người. Bà Lamia Radi, đại sứ Maroc tại Na Uy, cũng đã có những chia sẻ ý nghĩa tại lễ tang. Bà đã kêu gọi mọi người không để cho nỗi sợ hãi cản trở cuộc sống. Chúng ta không thể để những kẻ xấu cướp đi niềm vui và sự tự do của chúng ta. Maren đã sống một cuộc đời ý nghĩa và đầy nhiệt huyết. Chúng ta hãy tiếp tục theo đuổi những ước mơ của mình và sống một cuộc sống trọn vẹn như Maren đã làm. Trong quá trình điều tra sâu rộng, một bức tranh toàn cảnh đáng lo ngại về âm mưu khủng bố dần được phơi bày. 4 kẻ chủ mưu đã được xác định là những đối tượng trực tiếp tham gia vào vụ tấn công 2 nữ du khách. Theo thông tin ban đầu, vào ngày 12 tháng 12 năm 2018, nhóm này đã bí mật hội họp để lên kế hoạch cho một cuộc tấn công quy mô lớn nhằm vào các cơ quan chức năng hoặc các khu vực đông du khách tại Maroc. Để thể hiện quyết tâm thực hiện hành vi khủng bố, ngày hôm sau,
chúng đã quay một đoạn video tuyên thệ trung thành với tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS. Chỉ 2 ngày sau, vào sáng ngày 14 tháng 12, cả nhóm đã rời Marrakech, di chuyển đến thị trấn Imlin thuộc dãy núi Atlas. Tại đây, chúng lên kế hoạch thực hiện hành vi tàn độc. Đến Imlin, nhóm khủng bố đã di chuyển sâu vào vùng núi và chọn một khu vực hẻo lánh gần làng Sidi Chamcharok để thực hiện kế hoạch. Sau nhiều ngày tìm kiếm không ngừng, vào đêm 16 tháng 12, bi kịch đã xảy ra. Các đối tượng đã theo dõi sát sao hành trình của Louisa và Maren. Khi hai cô gái dừng chân để cắm trại tại một khu vực hẻo lánh, những kẻ thủ ác đã nhanh chóng tiếp cận. Cách lều của các nạn nhân khoảng 150 mét, chúng đã dựng trại và âm thầm chờ đợi thời cơ. Đúng nửa đêm, khi màn đêm buông xuống, chúng đánh thức hai cô gái bằng những tiếng động lớn và bất ngờ tấn công dã man. Trong khi hai kẻ trực tiếp ra tay sát hại, một kẻ khác đã dùng điện thoại để ghi lại toàn bộ quá trình gây án và sau đó phát tán đoạn video rùng rợn lên mạng xã hội. Để phi tang sau khi gây án, nhóm tội phạm đã cố gắng rửa sạch những vật dụng dính vết đỏ tại một con sông gần đó. Tuy nhiên, trong lúc vội vã tẩu thoát, chúng đã sơ ý bỏ quên một số giấy tờ tùy thân bên trong lều của các nạn nhân. Đây chính là manh mối quan trọng giúp cơ quan điều tra nhanh chóng xác định danh tính và bắt giữ các đối tượng liên quan. Chỉ trong thời gian ngắn, nghi phạm đầu tiên đã bị bắt giữ khi đang cố gắng rời khỏi đất nước. Tiếp theo đó, các thành viên còn lại trong nhóm cũng lần lượt sa lưới pháp luật. Cuộc điều tra đã hé lộ một mạng lưới khủng bố phức tạp đằng sau vụ án mạng rúng động. Sau nhiều ngày đêm truy lùng, lực lượng chức năng đã bắt giữ tổng cộng 25 nghi phạm có liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp đến vụ việc. Trong số đó, đáng chú ý nhất là Kevin Joller Cuevas, một công dân Tây Ban Nha gốc Thụy Sĩ, người đã bị bắt giữ tại quê nhà, cách hiện trường vụ án hàng nghìn cây số. Dù mẹ của Kevin một mực khẳng định con trai mình vô tội, các bằng chứng thu thập được và lời khai của các nhân chứng đã buộc tội anh ta là kẻ chủ mưu, trực tiếp huấn luyện và chỉ đạo nhóm tội phạm thực hiện vụ tấn công. Theo điều tra, Kevin đã có một tuổi thơ đầy sóng gió, chịu ảnh hưởng nặng nề từ việc mất cha. Những tổn thương tâm lý đã đẩy anh ta đến các hành vi lệch lạc như sử dụng chất cấm, gây rối trật tự công cộng. Sau khi trải qua thời gian cải tạo tại một trung tâm giáo dục, Kevin đã tiếp xúc với đạo hồi và dần bị cuốn vào những tư tưởng cực đoan. Các nhà điều tra nhận định rằng chính môi trường này đã biến Kevin thành một kẻ nguy hiểm, chuyên lôi kéo thanh niên vào con đường tội lỗi, tẩy não họ bằng những tư tưởng cực đoan và huấn luyện họ thực hiện các hành vi bạo lực. Mặc dù chưa có bằng chứng trực tiếp cho thấy Kevin đã trực tiếp ra tay với hai nữ du khách, nhưng các nhà chức trách tin rằng anh ta chính là kẻ cầm đầu, đóng vai trò điều khiển và chỉ đạo từ xa. Các chuyên gia đánh giá cao khả năng tổ chức và sức ảnh hưởng của Kevin đối với nhóm khủng bố này. Việc bắt giữ Kevin được xem là một đòn giáng mạnh vào mạng lưới khủng bố đang hoạt động tại khu vực. Ngày 2 tháng 5 năm 2019, màn kịch kinh hoàng đã dần đến hồi kết khi các nghi phạm phải đối mặt với công lý tại tòa án chống khủng bố đặc biệt ở Salé, Maroc. Tại đây, 24 kẻ thù ác, trong đó có 23 người Maroc, một công dân Tây Ban Nha gốc Thụy Sĩ, đã bị đưa ra xét xử. 4 kẻ trực tiếp gây ra án mạng cho hai nữ du khách phải đối mặt với mức án cao nhất là tử hình hoặc tù chung thân. Trong phiên tòa, Abdesamad Egout, 25 tuổi, kẻ cầm đầu băng nhóm khủng bố, đã thừa nhận toàn bộ tội ác mà hắn và đồng bọn đã gây ra. Hắn ta biện minh cho hành vi tàn bạo của mình bằng những lý do tôn giáo cực đoan, cho rằng các du khách phương Tây là những thập tử chinh đến để phá hoại thế giới Hồi giáo. Tuy nhiên, khi được hỏi về sự hối hận, Abdesamad khẳng định chỉ có Thánh Allah mới có thể phán xét đúng sai. Theo lời khai của Abdesamad, hắn đã trực tiếp đoạt mạng một trong hai nạn nhân, trong khi đồng bọn của hắn là Younes Ouazziyad và Rashid Afati lần lượt thực hiện các hành vi tàn bạo khác. Cụ thể, Younes đã tấn công cô gái còn lại, còn Rashid đã quay lại toàn bộ quá trình gây án để tuyên truyền cho tổ chức khủng bố. Viện kiểm sát đã mô tả ba kẻ này là những con quái vật khát máu và yêu cầu mức án cao nhất. Kết quả khám nghiệm pháp y cho thấy các nạn nhân đã phải chịu đựng những đau đớn tột cùng trước khi qua đời, với dấu vết bị làm nhục và hàng chục vết thương do dao gây ra. Trong không khí ngột ngạt của phiên tòa, tiếng nấc nghẹn của bà Helen Jespersen, mẹ của Louisa, như những nhát dao cứa vào tim những người có mặt tại đó.
Với giọng nói run rẩy, bà đã đọc lên lá thư đầy đau khổ, bày tỏ sự phẫn nộ trước hành vi tàn bạo của các bị cáo. Bà Helen chia sẻ rằng, kể từ ngày con gái ra đi, cuộc sống của bà như một bức tranh xám xịt, không còn một chút ánh sáng. Hình ảnh Louisa tuyệt vọng kêu cứu vẫn ám ảnh bà mỗi đêm. Bà khẳng định rằng những kẻ thủ ác không xứng đáng được hưởng bất kỳ sự khoan hồng nào và yêu cầu tòa án áp dụng hình phạt nghiêm khắc nhất. Gia đình nạn nhân cũng đã đệ đơn kiện đòi bồi thường thiệt hại hơn 1 triệu USD. Tuy nhiên, đại diện pháp lý của gia đình cho biết họ không đặt nặng vấn đề tiền bạc mà mong muốn các bị cáo phải chịu trách nhiệm trước pháp luật và nhận được sự trừng phạt thích đáng. Trái ngược với sự đau khổ của gia đình nạn nhân, các bị cáo lại tỏ ra vô cùng lạnh lùng và thờ ơ. Trong suốt phiên tòa, chúng thường xuyên có những hành động khiêu khích, cười cợt hoặc ngã lưng trên ghế, bất chấp những lời tố cáo nghiêm khắc từ phía công tố viên và yêu cầu lời xin lỗi từ gia đình nạn nhân. Ngày 18 tháng 7 năm 2019, công lý đã được thực thi. Tòa án đã tuyên án tử hình đối với Abdesamad Egout, Younes Ouazziyad và Rashid Afati, 3 kẻ thủ ác trực tiếp ra tay khiến 2 nữ du khách tử vong. Dù trước đó, Younes và Rashid đã tỏ ra ăn năn hối lỗi và cầu xin sự tha thứ, nhưng hành vi tàn bạo của chúng đã không thể được dung thứ. Ngoài ra, Abderrahim Khayali, người đã tham gia vào quá trình lên kế hoạch cho vụ tấn công, cũng bị kết án tử hình. Bản án này đã đáp ứng được mong muốn của gia đình nạn nhân, đặc biệt là bà Helen. Bà đã không ngừng đấu tranh để đòi lại công lý cho con gái và mong muốn những kẻ thủ ác phải trả giá đắt. Các bị cáo còn lại đã nhận được những mức án khác nhau, từ 5 năm đến tù chung thân, tùy thuộc vào mức độ liên quan đến vụ án. Đáng chú ý, Kevin Yoler Cuavos đã bị kết án 20 năm tù. Tất cả các bị cáo đều có quyền kháng cáo, nhưng vào ngày 31 tháng 10 năm 2019, tòa phúc thẩm đã bác bỏ toàn bộ kháng cáo và thậm chí còn tuyên thêm một án tử hình đối với Abderrahim Khayali. Bi kịch chưa dừng lại ở đó. Sau khi nhận án tử hình, một trong số các bị cáo đã tự kết liễu trong nhà giam. Cùng với đó, hầu hết các bản án đối với các đồng phạm khác đã được tòa phúc thẩm giữ nguyên, ngoại trừ một trường hợp bị tăng án từ 15 lên 20 năm tù. Đặc biệt, tòa đã quyết định buộc 4 tử tù phải bồi thường cho gia đình Maren Uelen số tiền 190.000 euro. Tuy nhiên, gia đình của Louisa Jespersen vẫn chưa nhận được bất kỳ khoản bồi thường nào từ các bị cáo. Trước tình hình này, gia đình 2 nạn nhân đã quyết định kiện chính phủ Maroc. Đến năm 2021, tòa án hành chính ở Marrakech đã ra phán quyết buộc chính phủ phải bồi thường cho cả 2 gia đình tổng cộng 500.000 euro do không thể thu hồi được số tiền bồi thường từ các bị cáo. Mặc dù án tử hình vẫn còn tồn tại trong luật pháp Maroc, nhưng thực tế cho thấy đây chỉ là hình thức răn đe. Kể từ năm 1993, chưa có bất kỳ tử hình nào được thi hành. Hiện tại, hàng trăm tử tù vẫn đang bị giam giữ, đặt ra nhiều câu hỏi về tính nhân đạo và hiệu quả của hình phạt này. Trong bóng tối của bi kịch, một tia sáng hy vọng đã le lói. Sau khi mất đi người con gái yêu quý, bà Irene Uelen, mẹ của Maren, đã quyết định biến nỗi đau thành hành động. Bà Irene không chỉ dừng lại ở việc lên án những kẻ thủ ác, mà còn hướng tới một mục tiêu cao cả hơn, hàn gắn vết thương và xây dựng hòa bình. Bà tin rằng không ai sinh ra đã là kẻ thù, mà là do bị ảnh hưởng bởi những tư tưởng cực đoan. Vì vậy, thay vì chỉ trích và thù hận, bà Irene đã lựa chọn một con đường đầy nhân ái. Tìm kiếm và gặp gỡ với các bà mẹ của những kẻ đã gây ra bi kịch cho con gái mình. Bà muốn cùng họ tìm kiếm câu trả lời, cùng nhau xây dựng một tương lai hòa bình hơn. Dự định này đã nhận được sự quan tâm lớn từ dư luận. Sau khi bà Irene và nhóm làm phim của mình liên hệ với các bà mẹ của 4 tử tù, họ đã nhận được sự đồng ý. Cuộc gặp gỡ lịch sử này hứa hẹn mang đến những cảm xúc sâu sắc và những thông điệp ý nghĩa, góp phần vào công cuộc đấu tranh chống lại bạo lực và cực đoan trên toàn thế giới. Dù phải đối mặt với mất mát quá lớn, bà Irene Uelen vẫn không ngừng hy vọng. Đến cuối năm 2023, bà vẫn kiên trì chờ đợi sự chấp thuận của chính phủ Maroc để tiếp tục hành trình hòa giải của mình. Sáng kiến cao cả này đã nhanh chóng nhận được sự quan tâm và ủng hộ của cộng đồng quốc tế. Trung tâm Nobel Hòa bình đã công nhận những nỗ lực không ngừng của bà Irene và dự kiến sẽ trao tặng bà giải thưởng danh giá này. Tuy nhiên, niềm vui chưa trọn vẹn
khi bà nhận được tin một trong những tử tù đã tự kết liễu trong trại giam. Câu chuyện của bà Irene như một ngọn hải đăng soi sáng trong bóng tối của hận thù. Bà đã cho thấy rằng ngay cả trong những hoàn cảnh đau khổ nhất, tình yêu thương và lòng nhân ái vẫn có thể chiến thắng. Sáng kiến của bà không chỉ là một hành động cá nhân mà còn là một lời kêu gọi toàn cầu về sự hòa giải và khoan dung. Chúng ta hy vọng rằng hạt giống mà bà gieo trồng sẽ nảy mầm và phát triển, góp phần xây dựng một thế giới hòa bình hơn. Xã hội luôn cần những câu chuyện truyền cảm hứng như vậy, những câu chuyện về sự tha thứ, về tình yêu thương vượt qua mọi ranh giới, về hy vọng nhỏ nhoi ngay cả trong những lúc tuyệt vọng nhất. Bà Irene đã cho chúng ta thấy rằng ngay cả khi đối mặt với nỗi đau, mất mát lớn nhất, con người vẫn có thể tìm thấy ý nghĩa cuộc sống và cống hiến cho một mục tiêu cao cả hơn. 3. Vụ án cô gái tuổi teen Heather Reed nổi trên sông sau khi lĩnh 9 viên đạn. Năm 1998, một bản án nghiêm khắc đã được tuyên dành cho 3 thiếu niên trẻ tuổi Curtis Granville, Randy Wood và Joshua Bagwell. Chúng đã cướp đi sinh mạng người bạn của mình, cô bé Heather Reed, một cách tàn nhẫn. Cả ba bị kết án chung thân, nhưng vẫn khiến nhiều người bất bình trước phán quyết của tòa án. Trong số 3 bị cáo vừa thành niên này, Randy là kẻ duy nhất thể hiện sự ăn năn và cung cấp lời khai chân thực cho cơ quan chức năng. Nhưng điều gì đã khiến những thiếu niên này có thể ra tay tàn độc với chính người bạn của mình? Tại sao mối quan hệ của 4 người đột nhiên xấu đi và dẫn đến thảm kịch này? Tất cả sẽ được hé lộ trong video hôm nay. Câu chuyện bắt đầu ở Waurika, một thị trấn nhỏ và yên bình nằm ở phía nam tiểu bang Oklahoma, Hoa Kỳ. Vào mùa thu năm 1996, trong một ngôi nhà lớn ở thị trấn này, gia đình Rich gồm 6 người sinh sống cùng nhau. Bà Gail và ông Duane cùng 4 người con, trong đó có Heather, cô con gái út năm ấy vừa tròn 16 tuổi. Heather Rich khi ấy đang là học sinh năm thứ 2 trung học. Cô không chỉ là một học sinh xuất sắc mà còn là thành viên đội cổ vũ, nổi bật với ngoại hình cuốn hút và tính cách thân thiện. Tuy nhiên, Heather cũng là thiếu nữ ưa thích mạo hiểm, đang bước vào giai đoạn tuổi teen đầy nổi loạn với khao khát khám phá thế giới xung quanh. Cuộc sống của Heather bắt đầu thay đổi sau khi cha cô gặp tai nạn lao động trong một vụ nổ máy biến áp, khiến tài chính gia đình trở nên khó khăn. Mẹ cô buộc phải làm việc nhiều giờ hơn để trang trải cuộc sống và Heather cũng phải gánh vác trách nhiệm chăm sóc cha cùng nhiều công việc trong nhà. Cuộc sống thay đổi đột ngột đã đẩy cô gái nhỏ vào một trạng thái khủng hoảng, với những dấu hiệu ngày càng rõ ràng về sự bất ổn tinh thần. Áp lực và cô đơn khiến Heather dần trở nên khép kín, tỏ ra xa cách với mọi người trong gia đình và có dấu hiệu tự làm tổn thương chính mình. Cô bé thậm chí còn tìm đến chất kích thích để cảm thấy khá hơn. Tối ngày 27 tháng 9 năm 1996, trong trận đấu bóng đá tại trường, Heather đã chỉ đạo đội cổ vũ trong tình trạng say rượu. Hành động này đã dẫn đến việc cô bị đình chỉ học 3 ngày và đối mặt với nguy cơ bị loại khỏi đội cổ vũ. Nhận thấy những dấu hiệu bất thường của con gái, cha mẹ của Heather đã hẹn lịch một buổi trị liệu tâm lý vào ngày 3 tháng 10 để tìm hiểu lý do con gái trở nên bất thường như vậy. Tối ngày 2 tháng 10 năm 1996, một cuộc cãi vã xảy ra giữa Heather và mẹ cô về hóa đơn điện thoại lên tới 300 USD. Một con số không nhỏ đối với gia đình đang trong hoàn cảnh khó khăn. Cha của Heather, ông Duane, đang cần phẫu thuật tái tạo lại da sau tai nạn đó, và mỗi đồng tiền lúc này đều trở nên quý giá. Bà Gail đã cố gắng giải thích với Heather rằng gia đình không thể gánh thêm những khoản chi phí không cần thiết. Bà mong muốn con gái hiểu và quý trọng giá trị của đồng tiền, đồng thời học cách tự lập và kính trọng người lớn. Tuy vậy, sự việc nhỏ nhặt này không ngờ lại trở thành mồi lửa trong câu chuyện bi kịch xảy ra sau đó. Sau khi tranh cãi với mẹ, Heather giận dỗi và tìm cách trốn ra khỏi nhà vào nửa đêm để đi chơi với một người bạn trai mới quen tên là Joshua Bagwell, mà không thông báo cho bất kỳ ai.
Sáng hôm sau, ngày 3 tháng 10 năm 1996, Gail gọi các con dậy ăn sáng, nhưng Heather không xuống nhà và phòng của cô bé hoàn toàn trống không. Gail và Duane lập tức tới văn phòng cảnh sát ở Waurika để báo cáo về sự mất tích của con gái. Người mẹ kể lại về cuộc cãi vã hôm qua với Heather. Trong đó, bà đã trách móc cô bé về hóa đơn tiền điện thoại quá lớn và thái độ bướng bỉnh khi từ chối thừa nhận lỗi của mình. Cha mẹ cảm thấy những cuộc trò chuyện không ngừng với bạn bè của Heather đã vượt quá giới hạn, và cả hai đều đồng tình rằng cô bé cần hiểu rõ hơn về trách nhiệm của mình trong gia đình. Tuy nhiên, trong khi gia đình đang cảm thấy lo lắng cho sự an toàn của cô con gái, thì vị cảnh sát Jefferson tỏ ra khá thờ ơ. Đội cảnh sát cho rằng những đứa trẻ 16 tuổi đang trong giai đoạn dậy thì và chỉ bỏ đi trong thời gian ngắn nên không cần lo lắng. Tuy nhiên, bằng linh cảm của người mẹ, Gail nhận thấy có thể con gái đã gặp nguy hiểm. Bà chủ động tìm kiếm khắp thị trấn Waurika và hỏi thăm bất kỳ ai có thể có thông tin về Heather. Cùng ngày hôm đó, bà đến trường trung học Waurika để xin danh sách những học sinh vắng mặt và nhận thấy hai cái tên đáng chú ý, Randy Wood và Joshua Bagwell. Trong đó, Randy chính là người bạn mà Heather đã nói chuyện liên tục, khiến tiền hóa đơn điện thoại lên đến hàng trăm USD. Khi bà Gail liên lạc với Randy để hỏi thăm tung tích của Heather, cậu ta trả lời với giọng điệu bình thản rằng mình không biết cô ấy đang ở đâu và cũng không rõ chuyện gì đã xảy ra. Mặc dù chàng trai nói có vẻ thuyết phục, nhưng người mẹ vẫn cảm nhận được có điều gì đó không ổn. Randy trả lời như một cái máy, lặp lại một câu chuyện có sẵn và dường như không tỏ ra lo lắng chút nào trước sự biến mất bí ẩn của bạn gái cũ. Đây là điều vô cùng đáng ngờ. Không thu được nhiều thông tin từ Randy, bà Gail quyết định liên hệ với Joshua Bagwell, người mà Heather vừa mới bắt đầu hẹn hò. Khi Gail gọi cho Joshua, bà của cậu nghe máy và giải thích rằng cậu đang nghỉ ngơi sau một bữa tiệc vào tối hôm qua và bà không muốn đánh thức cháu mình. Người bà từ chối gọi cháu ra, đồng thời tiết lộ rằng bà đang dọn dẹp chiếc xe kéo trong sân, nơi đám trẻ đã tổ chức tiệc đêm trước. Khi bà Gail hỏi thăm về Heather, bà của Joshua cho biết không thấy cô bé tối qua. Sau khi hỏi thăm và không nhận được thông tin gì rõ ràng từ những người bạn của Heather, cha mẹ cô ngày càng lo lắng và lái xe khắp nơi trong thị trấn để tìm kiếm tung tích con gái. Một ngày dài trôi qua trong vô vọng. Mỗi nỗ lực tìm kiếm của bà Gail và ông Duane đều không mang lại kết quả. Họ quay trở lại sở cảnh sát để báo cáo lần nữa và yêu cầu được giúp đỡ. Lần này, lực lượng chức năng mới chính thức tham gia vào cuộc tìm kiếm. Suốt một tuần tiếp theo, cảnh sát cùng gia đình đều nỗ lực tìm kiếm nạn nhân mất tích, nhưng vẫn không có dấu vết nào của Heather. Hy vọng tìm thấy cô gái còn sống càng trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Vào tối ngày 9 tháng 10 năm 1996, tại một trang trại ở Texas, một chủ trang trại cùng cháu gái của ông đã tình cờ phát hiện một cơ thể trôi nổi trên Belknap Creek, một dòng suối nước động ở phía Texas của sông Red. Ban đầu, người chủ trang trại tưởng rằng đó chỉ là con bê trôi từ thượng nguồn, nên đã bắn 2 phát từ khẩu súng trường cỡ nòng 22 để vật thể lạ chìm xuống. Tuy nhiên, sáng hôm sau, ông kinh hoàng nhận ra nó vẫn trôi nổi trên mặt nước, và đó không phải là con bê như ông tưởng, mà là một thiếu nữ. Da của nạn nhân được phủ lớp bùn dày. Rõ ràng có ai đó đã cố tình làm vậy để che giấu và khiến nạn nhân khó bị phát hiện. Khi các thợ lặn kéo nạn nhân lên bờ, người ta phát hiện khuôn mặt cô gái bị biến dạng nghiêm trọng với nhiều vết đạn do súng hoa cải gây ra, cho thấy nạn nhân đã bị bắn ở cự ly rất gần. Sau đó, cảnh sát nhanh chóng có mặt tại hiện trường và xác định nạn nhân là Heather nhờ chiếc nhẫn vàng đính kim cương, món quà sinh nhật mà cô bé nhận được khi tròn 16 tuổi. Các giám định pháp y sau đó xác nhận rằng nạn nhân đã bị bắn tới 9 lần. Trong đó có 1 phát vào phía sau đầu và 8 phát vào lưng. Sự ra đi bi thảm của Heather là một cú sốc lớn với gia đình và bạn bè.
cô gái nhỏ được tìm thấy trong tình trạng bị biến dạng nghiêm trọng đến mức gia đình không được phép nhìn mặt lần cuối. Và những bức ảnh khám nghiệm được cho là gây ám ảnh sâu sắc cho đội điều tra và bồi thẩm đoàn xét xử vụ án. Không ai có thể hiểu được tại sao một cô gái tuổi teen lại gặp phải cái kết thảm khốc như vậy. Và ai có thể tàn nhẫn đến mức xuống tay với nạn nhân đến thế. Tin tức về sự ra đi đầy đau đớn của Hederick khiến người dân bàng hoàng và hoảng sợ. Không ai ở thị trấn nhỏ bé này có thể tin rằng một thiếu nữ hiền lành và tài năng lại ra đi trong một hoàn cảnh bi thảm đến vậy. Randy Wood, bạn trai cũ của Heather, được nhiều người trông thấy trong tình trạng suy sụp khi nhận được thông tin đau thương này. Randy đến cây cầu nơi Heather được tìm thấy. Cậu ta đứng nhìn dòng nước chảy xiết, như thể đang thương xót cho người bạn quá cố. Thực tế, Randy biết nhiều hơn những gì cậu đã nói với gia đình nạn nhân, và cậu ta cũng góp phần khiến nạn nhân qua đời. Cuộc điều tra nhanh chóng hé lộ sự thật rùng rợn. 3 thiếu niên đã biến một buổi tối bình thường ở Waurika thành một vụ tàn sát không ai ngờ tới. Trong nhóm đó gồm một thiếu niên xuất thân từ gia đình giàu có, một người là đội trưởng đội bóng danh tiếng của trường, còn kẻ thứ ba là một tên côn đồ mới nổi. Những gì xảy ra tiếp theo giống như một kịch bản kinh dị từ Hollywood, nhưng đó lại là hiện thực tàn khốc khiến người dân Waurika không thể quên. Ngay khi các thám tử bắt tay vào điều tra, họ gặp cha mẹ của Heather để thu thập thông tin. Bà Gale cho biết đã gọi cho nhiều bạn bè và người quen của con gái để tìm kiếm tin tức, nhưng bà cảm thấy nghi ngờ Randy Wood và Joshua Bagwell. Mẹ của nạn nhân cho hay bà thấy những học sinh này đang che giấu điều gì đó. Randy và Joshua không thể đưa ra câu trả lời cụ thể cho các câu hỏi từ phía gia đình và các điều tra viên. Khi thăm hỏi thêm qua bạn bè cùng lớp và những người bạn khác của Heather, các thám tử phát hiện ra rằng cô gái có kế hoạch đến một bữa tiệc vào đêm hôm đó. Các thám tử quyết định nói chuyện với Joshua và Randy, những người đã gặp cô gái xấu số lần cuối cùng. Họ hy vọng tìm hiểu chi tiết về bữa tiệc diễn ra trước khi Heather mất tích. Đội trưởng đội bóng thừa nhận rằng cậu ta và bạn mình ở trong một chiếc xe kéo phía sau nhà Joshua, chơi domino và uống rượu suốt buổi tối. Tuy nhiên, chúng đều một mực phủ nhận việc có mặt cùng Heather vào buổi tối trước khi cô bé mất tích. Sau đó, kết quả khám nghiệm pháp y lại đưa đến những phát hiện mới. Trước tiên là số lượng phát súng lên đến 9 lần. Thông thường, ngay cả khẩu súng shotgun của cảnh sát cũng chỉ chứa được 8 viên. Nhưng ở đây, ai đó đã nạp thêm đạn để bắn thêm một phát vào Heather, ngay cả khi cô đã qua đời trong sự đau đớn. Tại sao kẻ thù ác lại cần hành động một cách tàn bạo như vậy? Đáng chú ý hơn nữa là loại đạn double buckshot đã được sử dụng. Đây là một loại đạn có sức công phá lớn. Loại đạn này khá hiếm và chỉ được bán ở một cửa hàng duy nhất trong thành phố. Sau khi kiểm tra hóa đơn, cảnh sát phát hiện Joshua Bagwell đã đến cửa hàng và mua cả một hộp, tức là 20 viên đạn. Theo lời nhân viên cửa hàng, có một thanh niên khác đi cùng Joshua, nhưng không phải người bạn thân Randy, mà là Curtis Ramil, một kẻ thường xuyên ra vào sở cảnh sát vì phạm tội và từng bị giam giữ trong các trung tâm giam giữ thanh thiếu niên. Do đó, Curtis bị tình nghi nhiều nhất, bởi khác với hai chàng trai kia, dù có những hành động đáng ngờ nhưng chúng chưa từng vi phạm pháp luật. Ngay lập tức sau đó, cảnh sát đã tìm đến Curtis để thẩm vấn. Nhà của cậu ta ở một thị trấn khác, nhưng chỉ cách vài cây số từ nơi nạn nhân được phát hiện. Khi đó, Curtis không có ở nhà, nhưng cảnh sát đã nói chuyện với bà của anh ta. Người bà cho biết cháu trai mình biết rõ khu vực đó và thường xuyên đến cây cầu tụ tập cùng bạn bè. Đến ngày hôm sau, các thám tử cuối cùng đã gặp được Curtis. Cậu ta ngay lập tức bị bắt giữ và đưa về văn phòng cảnh sát trưởng ở Waurika. Cuộc thẩm vấn kéo dài hơn 8 giờ nhưng không có gì tiến triển. Lời thú nhận đáng giá nhất của Curtis là về việc sở hữu một loại súng hiếm, súng shotgun Mossberg, với đặc điểm khá đặc biệt là có băng đạn chứa đến 9 viên. Khi khẩu súng bị thu giữ và được kiểm tra,
lực lượng an ninh nhanh chóng xác nhận rằng nạn nhân Heather đã bị bắn bằng chính khẩu súng của nghi phạm 19 tuổi này. Đến lúc đó, Curtis mới chịu thừa nhận. Cậu ta khai rằng đã lôi kéo hai người bạn là Randy và Joshua vào vụ án. Sau đó, viết một bản thú nhận chi tiết dài 2 trang. 3 tuần sau sự ra đi đau đớn của Heather, cảnh sát đã bắt được hung thủ đầu tiên. Dựa theo lời khai của tên sát nhân, lực lượng chính thức tiến hành bắt giữ Randy và Joshua để thẩm vấn. Theo lời khai của Curtis, cậu ta đã đưa khẩu súng của mình cho hai người còn lại và yêu cầu chúng bắn vào nạn nhân vô tội, trong khi Joshua chỉ có mặt tại đó. Tuy nhiên, cảnh sát cảm thấy lời khai này không chân thực vì Randy vốn là một học sinh gương mẫu. Sau đó, phiên tòa diễn ra ở bang Texas. Luật pháp tại đây quy định người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội sẽ bị xử nặng nhất, nên không một ai dám thừa nhận sự thật. Chỉ sau khi cảnh sát kiên trì thuyết phục, Randy mới thành khẩn khai báo về tất cả sự thật đã diễn ra trong đêm định mệnh đó. Tuy nhiên, nghi phạm kiên quyết phủ nhận việc tham gia trực tiếp vào vụ án, khẳng định rằng chính Curtis là người đã nổ súng và khởi xướng việc kết liễu Heather, còn Joshua chỉ đóng vai trò hỗ trợ. Theo lời khai, ngày hôm đó Randy dự định uống rượu cùng bạn bè là Curtis và Joshua. Khi họ đến chỗ hẹn, Heather cũng có mặt ở đó. Cô gái quen biết Joshua và Randy rất rõ, nhưng chưa bao giờ gặp Curtis trước đó, nên không ý thức được mình có thể gặp nguy hiểm. Khi cả 4 người cùng nhau uống rượu, Heather đã say ngất ngưỡng. Chính vào lúc đó, Curtis đã ngấm men rượu, đã nảy sinh ý định giở trò với cô bạn. Khi Heather tỉnh dậy và thấy mình bị cưỡng ép, đã hét lên. Cô bé đã cố gắng đẩy kẻ tấn công ra rồi ngất đi một lần nữa. Curtis cảm thấy lo sợ vì nạn nhân có thể nhớ lại mọi chuyện khi tỉnh táo lại, và điều này sẽ gây bất lợi cho cậu ta. Tên này đã từng vào tù nên biết rất rõ nếu phạm tội này sẽ bị đối xử rất tệ trong tù. Do đó, cậu ta đã đề nghị loại bỏ cô gái, cố gắng thuyết phục rằng đây là cách duy nhất để che giấu tội ác. Ban đầu, các chàng trai trẻ coi những lời này như là một trò đùa ác ý, nhưng Curtis không hề đùa giỡn. Lời khai của Randy cho thấy nếu không thực hiện theo, họ có thể trở thành nạn nhân tiếp theo của tên xấu xa này. Curtis sau đó đã lấy ra một khẩu shotgun từ cốp xe và chĩa vào 3 thiếu niên. Randy và Joshua buộc phải đưa cô bạn của mình vào trong cốp xe của Joshua và đi về phía nhà của Curtis. Nhưng khi còn cách đích vài km, Curtis ra lệnh cho họ rẽ vào cây cầu, lôi Heather ra khỏi xe và đặt cô ở cạnh lan can. Randy và Joshua làm theo tất cả những gì cậu ta yêu cầu. Cô gái thậm chí không thể đứng vững khi 3 kẻ thủ ác đặt nạn nhân nằm xuống đất. Sau đó, Curtis bắt đầu bắn liên tiếp vào Heather. Randy tận mắt chứng kiến tất cả những gì đã xảy ra. Cậu ta rất sợ hãi và không dám nhìn về phía bạn gái cũ. Chỉ trong vài chục giây, Curtis đã bắn hết cả băng đạn shotgun vào Heather. Sau đó Randy và Joshua ném nạn nhân xuống cầu và cả ba nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường. Hai kẻ đồng phạm này đã chứng kiến những gì Curtis đã làm với Heather. Do đó, chúng im lặng vì sợ bị trả thù. Tháng 10 năm 1996, 3 thiếu niên chính thức bị buộc tội bắt cóc và cướp đi mạng sống của Heather Rich. Các điều tra viên gặp phải trở ngại lớn nhất khi đối phó với Joshua Bagwell, kẻ cương quyết giữ im lặng và không thừa nhận bất cứ điều gì. Vì thế, họ đề nghị một thỏa thuận với Randy Wood. Cậu ta được cam kết án tù chung thân với quyền ân xá sau 30 năm, và cậu ta đã đồng ý với điều kiện này. Ngày 15 tháng 10 năm 1996, trước những bằng chứng không thể chối cãi, Curtis chính thức chấp nhận thỏa thuận, nhận án tù chung thân mà không có quyền ân xá sớm. Trong suốt quá trình xét xử, Curtis vẫn giữ thái độ thách thức và không hề tỏ ra hối lỗi. Trong khi bị giam chờ xét xử, cậu ta thậm chí còn tấn công một lính gác, gây thương tích nghiêm trọng trước khi bị khống chế bởi nhiều cảnh sát. Tháng 2 năm 1998, sau hơn 1 năm rưỡi kể từ sự ra đi bi thảm của Heather, phiên tòa xét xử Joshua Bagwell cuối cùng cũng bắt đầu. Tại tòa,
luật sư của Joshua không ngừng tìm cách bào chữa, cố gắng làm xấu danh tiếng của chính nạn nhân Heather. Lúc đó, Curtis cũng được phép phát biểu và thay đổi lời khai. Cậu ta cho biết Joshua không hề tham gia vào tội ác và thậm chí không biết về kế hoạch loại bỏ này. Thay vào đó, chính Randy là người đã nổ phát súng khiến nạn nhân qua đời. Bạn trai cũ của Heather không muốn lời thú nhận của mình bị xem là chỉ vì muốn bảo vệ bản thân. Ngay tại phiên tòa, Randy buộc tội các đồng phạm, khẳng định rằng cậu ta chủ yếu vì muốn đòi lại công lý cho cô bạn gái cũ vô tội. Được biết, cha mẹ của Heather đã gặp mặt riêng với Randy sau phiên tòa. Đến ngày 10 tháng 2, Randy xuất hiện trước bồi thẩm đoàn và kể toàn bộ sự thật về những sự kiện kinh hoàng của buổi tối định mệnh đó. Lời khai của cậu ta không để lại chút nghi ngờ nào. Chàng trai trẻ mô tả chi tiết sự tham gia của Joshua và Curtis trong vụ thủ tiêu Heather, cũng như vai trò của Joshua trong việc che giấu dấu vết tội ác. Ngày 14 tháng 2 năm 1998, Curtis Gamble bị kết tội cướp đi mạng sống của người vô tội và bị tuyên án tù chung thân với một bản án 99 năm. Ngày 7 tháng 8 năm 1998, phiên tòa xét xử Randy Wood kết thúc với án tù chung thân nhưng được xem xét ân xá sau 40 năm. Joshua Bagwell cũng phải chịu án tù chung thân, không có quyền ân xá trước thời hạn. Sau đó, cậu ta bị đưa đến cùng trại cải huấn với Curtis. Vào tháng 1 năm 2002, cả hai đã thực hiện một cuộc trốn trại. Hai kẻ sát nhân đã trốn thoát và ẩn náu tại bang Texas trong 10 ngày. Cuối cùng, những kẻ đào tẩu bị bắt lại và đưa trở về trại giam để tiếp tục thi hành án tù chung thân. Tuổi thiếu niên là khoảng thời gian những đứa trẻ trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết, luôn tò mò và khát khao khẳng định bản thân. Đây cũng là lúc chúng dễ bị cuốn vào những cám dỗ nguy hiểm, có thể chỉ vì một quyết định bốc đồng hoặc ảnh hưởng từ bạn bè xung quanh. Vụ án Heather là một bi kịch đau lòng, nhắc nhở chúng ta về những hệ quả khủng khiếp khi thanh thiếu niên sa vào những cuộc vui không có giới hạn. Trong câu chuyện đau lòng này, điều còn lại cho tất cả chúng ta là bài học về tình yêu thương, sự nhạy bén và trách nhiệm khi đồng hành cùng con cái, nhất là trong giai đoạn thử thách nhất của cuộc đời chúng. 4. Vụ án hai nữ sinh Hàn Quốc bốc hơi tại Anh và tên chủ nhà mất nhân tính. Vào tháng 1 năm 2002, một chiếc vali kim loại cũ kỹ, bên trong chứa đựng những bí ẩn kinh hoàng về một cô gái trẻ người Hàn Quốc đã được tìm thấy tại khu vực Yorkshire, phía bắc nước Anh. Phát hiện kinh hoàng này đã hé lộ các vụ mất tích bí ẩn của các cô gái trẻ và đưa cảnh sát đến gần hơn với việc bắt giữ một trong những kẻ thủ ác tàn độc nhất nước Anh. Điều gì đã khiến một kẻ có vẻ ngoài bảnh bao, lịch lãm lại trở thành một tên tội phạm lạnh lùng, tước đoạt nhiều mạng sống đến như vậy? Kim Kyu-soo, sinh năm 1971 hoặc 1972 tại Hàn Quốc, đã trải qua một cuộc hôn nhân đổ vỡ. Năm 2000, anh ta sang London để học tiếng Anh, nhưng nhanh chóng bỏ học và chuyển sang kinh doanh bất động sản. Kyu-soo cho thuê 2 căn hộ ở London, một ở trên đường Eagle gần Holborn và một căn hộ duplex ở đường Gloucester, khu Poplar. Để mở rộng hoạt động kinh doanh, người đàn ông này đã đăng quảng cáo cho thuê tài khoản cá nhân trên một trang web, nhắm mục tiêu chủ yếu vào sinh viên quốc tế, đặc biệt là sinh viên Hàn Quốc. Trong thời gian này, Kyu-soo đang hẹn hò với Marika Ishimura, một nhà tạo mẫu tóc người Nhật. Cả hai sống tại căn hộ trên phố Eagle, trong khi 2 nữ sinh viên người Hàn Quốc thuê căn hộ còn lại. Những người xung quanh thường miêu tả Kyu-soo là một chàng trai hào hoa, lịch lãm với nụ cười tỏa nắng. Anh ta rất biết cách thu hút mọi người, đặc biệt là các cô gái trẻ. Kyu-soo khéo léo xây dựng hình ảnh một chàng công tử giàu có, khiến nhiều người tin vào cuộc sống xa hoa của anh ta. Thực tế, cuộc sống của Kyu-soo lại vô cùng chật vật. Anh ta chìm ngập trong nợ nần và các khoản vay tín dụng đã bị khóa. Thói quen sử dụng chất kích thích càng khiến cho cuộc sống của anh ta và bạn gái trở nên hỗn loạn. Đến tháng 10 năm 2001, mối quan hệ của họ đứng trên bờ vực đổ vỡ. Marika, cô gái trẻ hơn Kyu-soo gần 10 tuổi, chuẩn bị rời khỏi căn hộ 2 người đang chung sống. Trong khi đó, Kyu-soo tình cờ gặp Jin Hyo-chung, một cô gái trẻ đến từ một tỉnh lẻ của Hàn Quốc. Hyo-chung chỉ thuê căn hộ của Kyu-soo trong 3 ngày ngắn ngủi.
Cô đang theo học ngành văn học Pháp tại một trường đại học ở Hàn Quốc và đã có thời gian du học tại Đại học Lyon, Pháp. Sau khi hoàn thành khóa học, Hyo Chung quyết định ở lại châu Âu thêm vài ngày để khám phá Paris và London. Trước khi trở về quê nhà đoàn tụ với gia đình, Hyo Chung đặt chân đến London vào chiều thứ Tư, ngày 24 tháng 10 năm 2001 và dự định sẽ quay lại Pháp vào sáng thứ Bảy, ngày 27 tháng 10. Cô tìm thấy thông tin về căn hộ của Kyusoo qua một quảng cáo trực tuyến và quyết định thuê phòng. Tuy nhiên, chuyến đi ngắn ngủi của Hyo Chung đến London đã kết thúc một cách bi thảm. Đêm 26 tháng 10, chỉ một ngày trước khi dự định trở về Pháp, Hyo Chung, 21 tuổi, đã trở thành nạn nhân của một vụ tấn công dã man do chính người chủ nhà Kyusoo thực hiện. Chi tiết của vụ việc vẫn chưa được tiết lộ đầy đủ, nhưng cơ quan chức năng xác định rằng khi chỉ còn lại 2 người trong căn hộ, Kyusoo đã ra tay với Hyo Chung bằng cách dùng băng keo bịt kín miệng và mũi của cô, khiến cô ngạt thở dần dần không còn sự sống. Không chỉ dừng lại ở đó, hắn ta còn trói chặt tay cô bằng dây để cô không thể chống cự. Trước khi ra tay tàn độc, Kyusoo đã ép buộc Hyo Chung phải tiết lộ mã pin thẻ tín dụng với dự định sẽ sử dụng số tiền này để phục vụ cho mục đích cá nhân. Sau khi lấy mạng nạn nhân, hắn ta nhét cô vào một chiếc vali kim loại và giấu kín trong tủ quần áo của phòng ngủ chính. Cơ thể lạnh lẽo của Hyo Chung đã nằm ở đó suốt 5 ngày liền. Khi những người thuê nhà khác quay trở lại căn hộ vào cuối tuần và hỏi về Hyo Chung, Kyusoo đã bịa đặt ra một câu chuyện rằng cô đã quyết định trở về Pháp sớm hơn dự kiến và hắn đã đưa cô đến ga tàu. Hắn ta cũng lặp lại câu chuyện này với bạn bè và gia đình của Hyo Chung khi họ liên lạc để hỏi thăm về cô. Vào sáng thứ Bảy ngày 27 tháng 10, chỉ một ngày sau khi gây ra tội ác man rợ, Kyusoo đã vội vàng sử dụng 2 thẻ ngân hàng của nạn nhân để rút tiền. Đầu tiên, hắn ta thử rút tiền từ tài khoản gia đình của Hyo Chung tại ngân hàng Kukmin, một tài khoản mà cha mẹ của cô đã mở để phòng khi cần thiết nhưng chưa từng được sử dụng. Tuy nhiên, lần rút tiền đầu tiên của Kyusoo đã thất bại do nhập sai mã pin. Không nản lòng, vài ngày sau, hắn ta tiếp tục cố gắng và cuối cùng đã rút được 1.990 bảng Anh. Tiếp đó, Kyusoo tìm cách rút hết số tiền còn lại trong tài khoản, nhưng đã thất bại vì tài khoản đã cạn sạch. Thẻ ngân hàng còn lại thuộc về một ngân hàng Pháp, nơi Hyo Chung đã để dành tiền tiết kiệm cá nhân trong thời gian du học. Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản này, Kyusoo đã nhờ một cô gái trẻ người Hàn Quốc khác đến Paris để rút hết số tiền trong tài khoản. Mặc dù yêu cầu này nghe có vẻ vô lý và đáng ngờ, nhưng Kyusoo đã khéo léo bịa đặt một câu chuyện rằng thẻ ngân hàng thuộc về bạn gái hắn, Marika, đồng thời đưa ra những lý do hết sức hợp lý để giải thích vì sao hắn cần rút hết tiền tại Paris. Những lời nói dối của Kyusoo dường như đã đánh lừa được cô gái trẻ, khiến cô ấy tin tưởng và đồng ý giúp đỡ. Tuy nhiên, đằng sau vẻ ngoài đáng tin cậy đó là một âm mưu thâm độc. Kyusoo không chỉ chiếm hết toàn bộ tài sản của nạn nhân mà còn cố gắng xóa bỏ mọi dấu vết, tạo dựng một kịch bản hoàn hảo để đánh lạc hướng cơ quan điều tra. Hắn ta muốn mọi người tin rằng Hyo Chung đã tự ý rời khỏi London để đến Paris, qua đó che giấu tội ác mà mình đã gây ra. Tối muộn ngày 31 tháng 10, chỉ vài giờ sau khi gây ra tội ác, Kyusoo lặng lẽ nhét nạn nhân vào chiếc vali, sau đó mang đến một bãi đậu xe gần căn hộ để chuyển sang một chiếc xe đã thuê sẵn. Sau gần 4 giờ lái xe liên tục, Kyusoo đã đến một vùng quê hẻo lánh ở làng Ashcombe Richard, North Yorkshire. Tại đây, dưới màn đêm tĩnh lặng, hắn ta vứt chiếc vali chứa nạn nhân xuống một con đường vắng vẻ rồi quay trở lại London. Trở về căn hộ, Kyusoo tiếp tục cuộc sống như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Hắn ta vẫn cho thuê phòng và thản nhiên bịa đặt những câu chuyện về Hyo Chung đã rời đi, nhằm đánh lạc hướng mọi nghi ngờ. Giữa ngày 17 và 18 tháng 11 năm 2001, một cô gái trẻ người Hàn Quốc tên Song In-hye đã chuyển đến để ở cùng với Kyusoo. Ban đầu, cô chia sẻ phòng ngủ chính với một người bạn tên Moon. Tuy nhiên, chỉ vài ngày sau, vào ngày 29 tháng 11, Moon đã phải quay trở về Hàn Quốc, để lại In-hye sống một mình trong căn hộ. Những người quen biết In-hye đều dành cho cô những lời khen ngợi, miêu tả cô là một cô gái vui vẻ, hòa đồng và luôn là một người con ngoan ngoãn trong gia đình. Thông tin về việc học tập của In-hye có phần mâu thuẫn. Một số nguồn tin cho rằng cô đang theo học ngành quản lý khách sạn tại một trường đại học ở London, trong khi những nguồn tin khác lại khẳng định cô là sinh viên của một trường đại học ở Hàn Quốc và sang London để học tiếng Anh.
Trong thời gian chung sống tại căn hộ, mối quan hệ giữa In-hye và Kyu-su trở nên khá thân thiết. Tuy nhiên, không có bằng chứng rõ ràng cho thấy họ có quan hệ tình cảm. Một số người từng chứng kiến sự tương tác của cả hai đều nhận xét rằng họ giống như một cặp anh em thân thiết. Bạn bè của In-hye từng chia sẻ rằng cô có nhắc đến việc Kyu-su có vẻ dành tình cảm đặc biệt cho mình, nhưng cô chưa bao giờ xác nhận lại cảm xúc đó. Điều đáng chú ý là vào ngày 3 tháng 12 năm 2001, Kyu-su đã yêu cầu tất cả những người thuê phòng tại căn hộ trên phố Eagle, bao gồm cả Marika, người bạn gái cũ, phải dọn đi. Sau đó, Kyu-su đã chuyển đến sống cùng In-hye tại căn hộ duplex trên phố Gesta. Trong vài ngày tiếp theo, mối quan hệ giữa họ vẫn diễn ra bình thường. In-hye hoàn toàn không hề biết rằng đằng sau vẻ ngoài hiền lành, tử tế của Kyu-su lại ẩn chứa một bản chất tàn ác đến vậy. Lần cuối cùng In-hye được tìm thấy còn sống là vào tối ngày 7 tháng 12, khi cô cùng Kyu-su dùng bữa tại một nhà hàng Hàn Quốc. Không ai có thể ngờ rằng chỉ vài giờ sau đó, một bi kịch kinh hoàng đã xảy ra. Kyu-su đã ra tay tước đoạt mạng sống của In-hye một cách tàn nhẫn, y hệt như những gì hắn ta đã làm với Hyo-jung vài tháng trước. Hắn ta dùng băng keo trói chặt tay chân cô, nhét một chiếc tất vào miệng rồi bịt kín mũi và miệng bằng băng keo khiến cô ngạt thở. Trước khi ra tay, Kyu-su đã âm thầm lấy cắp thông tin ngân hàng của In-hye. Sau đó, hắn ta giấu cô gái trong một chiếc tủ ở lối vào căn hộ, niêm phong kỹ lưỡng để che giấu tội ác. Thi thể của In-hye đã nằm ở trong đó suốt nhiều tháng. Khi bạn bè của cô đến hỏi thăm, Kyu-su đã bịa đặt một câu chuyện rằng In-hye đã đi làm ở một khách sạn và được cung cấp chỗ ở tại đó. In-hye có 2 tài khoản ngân hàng, một tại NatWest và một tài khoản gia đình tại ngân hàng Kukmin ở Hàn Quốc, được mở để phòng khi cần thiết. Sau khi xuống tay với In-hye, Kyu-su đã sử dụng thẻ ATM tại NatWest để rút 240 bảng Anh. Với số tiền này, hắn ta nhanh chóng đặt vé máy bay đến Toronto, Canada vào ngày 13 tháng 12 năm 2001. Không dừng lại ở đó, Kyu-su còn lợi dụng thẻ ngân hàng Kukmin của In-hye để chiếm đoạt thêm 1.200 bảng Anh. Đến Toronto, Kyu-su dường như không gặp bất kỳ trở ngại nào. Hắn ta nhanh chóng thuê một căn hộ và tiếp tục mô hình kinh doanh cho thuê phòng như cũ. Kyu-su đã lên kế hoạch ở lại Canada khoảng 1 hoặc 2 năm và dường như tin rằng mình đã trốn thoát thành công, và không hề để lại dấu vết nào khiến mọi người có thể nghi ngờ về 2 vụ án mạng kinh hoàng mà hắn ta gây ra. Nhưng câu chuyện vẫn chưa dừng lại ở đó. Trong khi Kyu-su đang cố gắng xây dựng một cuộc sống mới ở Toronto, gia đình và bạn bè của Hyo-jung vẫn không ngừng tìm kiếm cô. Khi Hyo-jung không trở về Pháp đúng như kế hoạch, những người bạn của cô đã liên lạc với gia đình ở Hàn Quốc. Trước sự mất tích bí ẩn của cô ấy, người anh trai của Hyo-jung đã đăng thông tin lên một trang web dành cho người mất tích ở Hàn Quốc. Chính tại đây, một cảnh sát Hàn Quốc đang du học tại London đã tình cờ nhìn thấy bài đăng này. Điều này đã thu hút sự chú ý đặc biệt của vị cảnh sát, bởi chỉ vài ngày trước đó, cơ thể không còn sự sống của một cô gái trẻ châu Á đã được phát hiện trong một chiếc vali tại địa bàn mà anh đang sinh sống. Phát hiện kinh hoàng này đã xảy ra vào ngày 18 tháng 11 năm 2001, khi một người dân địa phương tình cờ phát hiện chiếc vali khả nghi tại một vùng quê hẻo lánh. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là chiếc vali này đã được nhìn thấy ở đó từ khoảng 2 tuần trước. Do địa điểm vắng vẻ, ít người qua lại nên không ai để ý đến nó, cho đến khi người dân này quyết định kiểm tra kỹ hơn. Thấy chiếc vali quá nặng và có những dấu hiệu bất thường, người dân đã báo nghe cho cảnh sát. Đến hiện trường vào ban đêm, lực lượng chức năng đã phát hiện những dấu vết đáng ngờ trên chiếc vali. Khi mở ra, họ kinh hoàng phát hiện bên trong là cơ thể gần như khỏa thân của một cô gái trẻ. Nạn nhân có chiều cao khoảng 1m50, toàn bộ tay chân và đầu đều bị trói chặt bằng băng keo. Chiếc vali cùng nạn nhân sau đó được đưa đến nhà lạnh Yorkshire để phục vụ công tác khám nghiệm và điều tra. Cảnh sát đặc biệt chú ý đến loại băng keo được dùng để trói nạn nhân. Đó không phải là loại băng keo thông thường, mà là một loại băng keo trang trí khá độc đáo, có màu xanh đậm và in hình khuôn mặt của 2 nghệ sĩ nổi tiếng. Qua điều tra, cảnh sát xác định được loại băng keo này là sản phẩm thiết kế của bộ đôi nghệ sĩ Gilbert và George, được sản xuất từ tháng 9 năm 2000 và chỉ được bán giới hạn tại một số chi nhánh của Tate Modern ở London, Liverpool và Cornwall. Tổng cộng chỉ có 850 cuộn băng được bán ra. Đây là một manh mối vô cùng quan trọng giúp thu hẹp phạm vi điều tra. Kết quả khám nghiệm pháp y cho thấy nạn nhân không hề có dấu hiệu chống cự.
Điều này khiến các nhà điều tra vô cùng băn khoăn. Bác sĩ pháp y đưa ra 2 giả thuyết. Một là nạn nhân có thể đã bị tiêm một loại thuốc gây mê nào đó. Tuy nhiên, các xét nghiệm độc chất ban đầu không tìm thấy bất kỳ chất lạ nào. 2 là nạn nhân có thể đã bị đe dọa hoặc ép buộc phải chịu trói. Báo cáo pháp y cũng xác nhận nạn nhân là người châu Á dựa trên kết quả phân tích mẫu tóc. Tuy nhiên, việc xác định danh tính nạn nhân gặp phải nhiều khó khăn do không có đủ thông tin từ dấu vân tay hay hồ sơ nha khoa. Phải đến ngày 2 tháng 1 năm 2002, danh tính của cô mới được làm rõ. Trước đó, một cảnh sát Hàn Quốc đang du học tại Anh, sau khi tình cờ đọc được một thông báo tìm kiếm Hyo Jung trên trang web người mất tích, đã nhanh chóng liên hệ với cảnh sát Yorkshire để báo cáo về một khả năng trùng hợp đáng ngờ. Nhận thấy sự tương đồng giữa thông tin về Hyo Jung và vụ án đang điều tra, cảnh sát Yorkshire đã phối hợp chặt chẽ với Đại sứ quán Hàn Quốc để truy cập vào cơ sở dữ liệu dấu vân tay của công dân Hàn Quốc. Cuối cùng, họ đã xác định được danh tính nạn nhân chính là Hyo Jung. Trong khi đó, vào ngày 18 tháng 12 năm 2001, bạn bè của Song In-hye cũng báo cáo việc cô mất tích sau khi không thể liên lạc được trong vài ngày. Đến ngày 7 tháng 1 năm 2002, khi danh tính nạn nhân trong vụ án chiếc vali được xác định là Hyo Jung, đội điều tra tội phạm nghiêm trọng của cảnh sát thành phố đã nhận thấy mối liên hệ đáng ngờ giữa hai vụ án. Ngay lập tức, một cuộc điều tra chung được triển khai giữa cảnh sát Yorkshire và các thám tử ở London dưới sự chỉ đạo của cảnh sát Alan Ankers. Ban đầu, do In-hye chưa có tung tích, trọng tâm điều tra tập trung vào vụ án của Hyo Jung. Qua quá trình thu thập thông tin từ bạn bè và người thân của nạn nhân, cảnh sát đã xác định được căn hộ trên phố Eagle là nơi cuối cùng Hyo Jung xuất hiện. Tại đây, một bằng chứng quan trọng đã được tìm thấy, một cuộn băng keo hoàn toàn giống với loại dùng để trói và bịt miệng Hyo Jung. Các chuyên gia pháp y đã xác định được dấu vết DNA của Hyo Jung trên cuộn băng keo này, cũng như trên nhiều vị trí khác trong căn hộ như chân tường, ghế sofa và thảm. Đối với vụ mất tích của In-hye, điều tra ban đầu cho thấy cô từng sinh sống tại căn hộ duplex trên phố Gesta. Trong quá trình điều tra kỹ lưỡng hai căn hộ, một manh mối quan trọng đã được phát hiện. Cả hai căn hộ này đều do một người cùng tên Kim Kyu-soo quản lý. Điều đáng chú ý là vào thời điểm xảy ra vụ án, Kim Kyu-soo đã rời khỏi Anh và đến Canada. Qua việc phân tích các cuộc gọi điện thoại của Kyu-soo, cảnh sát xác định được rằng hắn ta đã từng có mặt tại khu vực North Yorkshire, nơi chiếc vali chứa nạn nhân Hyo Jung được phát hiện. Thêm vào đó, khi kiểm tra chiếc xe hơi mà Kyu-soo thuê vào tháng 10 năm 2001, các chuyên gia pháp y đã tìm thấy dấu vết DNA của Hyo Jung. Tập hợp tất cả bằng chứng trên, cảnh sát kết luận rằng hai vụ án có mối liên hệ chặt chẽ với nhau và Kyu-soo chính là nghi phạm số 1. Ngày 17 tháng 1 năm 2002, một cuộc họp báo chung được tổ chức giữa cảnh sát thủ đô London và cảnh sát North Yorkshire. Tại đây, công chúng đã được kêu gọi cung cấp bất kỳ thông tin nào liên quan đến cả hai nạn nhân. May mắn thay, chỉ ít lâu sau đó, nghi phạm Kyu-soo đã trở lại London. Cùng tối hôm đó, hắn bị bắt giữ tại một quán cà phê Internet. Kyu-soo bị cáo buộc trực tiếp liên quan đến vụ án mạng của Hyo Jung và ngay lập tức bị tạm giam để phục vụ công tác điều tra. Vào ngày 21 tháng 1 năm 2002, Kyu-soo đã ra hầu tòa. Mặc dù luật sư bào chữa đã yêu cầu cho tại ngoại, nhưng yêu cầu này đã bị tòa bác bỏ. Kyu-soo tiếp tục bị giam giữ để chờ ngày xét xử. Vốn dự kiến diễn ra vào ngày 28 tháng 1, nhưng sau đó đã bị hoãn lại. Trong khi đó, cuộc điều tra về vụ mất tích của Song In-hye vẫn đang được tiến hành. Ngày 14 tháng 3 năm 2002, một phát hiện kinh hoàng đã xảy ra tại căn hộ duplex trên phố Gesta. Trong quá trình sửa chữa phòng tắm, người thợ xây đã phát hiện một lượng lớn ruồi bay ra từ một tấm vách. Cảm thấy nghi ngờ, ông đã báo ngay cho cảnh sát. Ngày hôm sau, khi đến khám nghiệm hiện trường, cảnh sát phát hiện một chiếc tủ âm tường đã bị niêm phong kỹ lưỡng. Bên trong chiếc tủ này, họ phát hiện một đống quần áo bốc mùi hôi thối và một phụ nữ được bọc kín trong một chiếc chăn. Nạn nhân sau đó được xác định chính là Song In-hye. Điều đáng chú ý là cảnh sát đã từng khám xét căn hộ này vào ngày 9 tháng 1 năm 2002, ngay sau khi phát hiện thi thể của Hyo Jung. Nhưng trong lần khám xét trước, họ chỉ tìm thấy quần áo của Hyo Jung và hoàn toàn bỏ qua chiếc tủ âm tường chứa nạn nhân thứ hai. Qua quá trình điều tra kỹ lưỡng hơn, cảnh sát phát hiện loại băng dính trang trí dùng để trói In-hye hoàn toàn giống với loại đã được sử dụng trên cơ thể của Hyo Jung. Đặc biệt, khuôn mặt của In-hye bị quấn chặt đến mức hai mắt lồi ra, cho thấy hung thủ đã ra tay một cách tàn bạo.
Qua điều tra sơ bộ, không tìm thấy bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy cả hai nạn nhân đã bị làm nhục. Ngày 4 tháng 4 năm 2002, Kim Kyu-su chính thức bị buộc tội gây án mạng cả hai nạn nhân và phải đối mặt với Tòa án Hình sự Trung ương vào ngày 7 tháng 5. Tại phiên tòa, với sự hỗ trợ của phiên dịch viên, Kyu-su đã phủ nhận mọi cáo buộc liên quan đến vụ án của Jin Hyo-chung và Song In-hye. Mặc dù phiên tòa dự kiến diễn ra vào ngày 30 tháng 9 năm 2002, nhưng do những lý do khách quan, ngày bắt đầu đã phải lùi đến tháng 3 năm 2003. Trong suốt phiên tòa, Kyu-su đã tỏ ra khá thờ ơ và từ chối trả lời các câu hỏi của luật sư. Hắn ta không đưa ra bất kỳ lời khai nào có thể giúp làm sáng tỏ vụ án. Đến ngày thứ hai, dưới áp lực của các bằng chứng, Kyu-su bất ngờ thừa nhận đã ra tay với In-hye. Tuy nhiên, hắn ta biện minh rằng đó chỉ là một trò chơi, không may dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Dù vậy, lời khai này đã bị tòa án bác bỏ hoàn toàn. Kyu-su vẫn luôn từ chối tiết lộ động cơ thực sự khiến hắn ta ra tay tàn ác như vậy. Tại phiên tòa, công tố viên Jonathan Laidlaw đã đưa ra nhiều giả thuyết, cho rằng Kyu-su có thể bị ám ảnh bởi những vấn đề tình cảm hoặc tài chính, đặc biệt khi hắn đang nợ một khoản nợ khá lớn. Ngoài ra, ông Laidlaw còn đặt ra một giả thuyết gây sốc hơn. Có thể Kyu-su tìm thấy niềm vui bệnh hoạn trong việc từ từ tước đoạt mạng sống của các nạn nhân. Công tố viên đã miêu tả một cách sống động nỗi kinh hoàng mà hai cô gái trẻ đã phải trải qua trong những giây phút cuối đời, nhằm nhấn mạnh sự tàn ác của vụ án. Bác sĩ pháp y Christopher Milroy, người trực tiếp tham gia khám nghiệm hiện trường, cũng đã đưa ra những nhận định chuyên môn. Ông cho biết, phương thức tấn công mà hung thủ sử dụng là vô cùng độc ác và hiếm gặp, vượt xa những gì ông từng chứng kiến trong các vụ án trước đây. Để củng cố thêm cáo trạng, Marika Ishimura, bạn gái cũ của Kyu-su, đã ra làm chứng. Cô khẳng định cuộn băng keo đặc biệt dùng để trói các nạn nhân chính là của cô. Cô đã mua nó tại phòng trưng bày Tate Modern ở London. Một nhân chứng khác, Kim Chung-gon, bạn của bị cáo, cũng tiết lộ rằng vào cuối năm 2001, anh ta đã cùng Kyu-su đi mua một chiếc vali tương tự chiếc vali dùng để phi tang nạn nhân Hyo-chung. Tuy nhiên, do giá cả quá cao nên họ đã không mua. Sau khi xem xét kỹ lưỡng các bằng chứng và lời khai của các nhân chứng, vào ngày 25 tháng 3 năm 2003, tòa án đã tuyên bố Kim Kyu-su có tội trong cả hai vụ án mạng. Hắn bị kết án 2 án tù chung thân, phải chịu trách nhiệm trước pháp luật cho những hành vi tàn ác của mình. Sau khi tuyên án, thẩm phán đã lên tiếng với một giọng điệu đầy nghiêm khắc, gọi hành vi của Kim Kyu-su là tàn ác một cách phi nhân tính. Ông nhấn mạnh rằng Kim Kyu-su đã không chỉ cướp đi mạng sống của hai cô gái trẻ vô tội mà còn phản bội niềm tin của những người xung quanh, đặc biệt là những người đã từng coi hắn ta là bạn. Thẩm phán khẳng định rằng hành vi của Kyu-su là một vết nhơ cho xã hội và đã gây ra nỗi đau sâu sắc cho gia đình các nạn nhân, một nỗi đau mà không lời nào có thể diễn tả hết. 5. Vụ án nữ sinh Andrea Vasquez nguy kịch vì trúng đạn vẫn bị xâm hại dã man. Penn Park, Whittier, California. Một đêm tháng 8 năm 2023, dưới bầu trời đêm yên ả, Andrea Vasquez, cô sinh viên thiết kế thời trang 19 tuổi và bạn trai, đang tận hưởng những phút giây hẹn hò ngọt ngào. Không ai có thể ngờ rằng chỉ trong tích tắc, cuộc sống của họ sẽ bị đảo lộn hoàn toàn khi một kẻ lạ mặt bất ngờ xuất hiện, nổ súng và bắt cóc Andrea. Đằng sau vụ tấn công tàn bạo này là một âm mưu đen tối, được thực hiện bởi một thanh niên với vẻ ngoài hoàn hảo đến khó tin. Nhưng tại sao Andrea lại trở thành mục tiêu? Và người bạn trai bỏ chạy khỏi hiện trường, liệu anh ta thực sự vô can trong bi kịch này? Andrea Vasquez sinh ngày 11 tháng 4 năm 2004 tại Downey, California, trong một gia đình người Mexico nhập cư. Cô sống cùng cha mẹ Eduardo và Anna, cùng chị gái Edlyn trong một căn nhà nhỏ. Tuổi thơ của Andrea gắn liền với những kỳ nghỉ hè tại quê hương Jalisco, Mexico của cha. Dù tính cách có phần hướng nội, Andrea vẫn tạo được ấn tượng sâu sắc với mọi người nhờ sự dí dỏm và năng lượng tích cực. Được cha khuyến khích, cô tham gia đội bóng đá trẻ Downey từ năm 7 đến 14 tuổi và giành nhiều giải thưởng. Tuy nhiên, niềm đam mê thực sự của Andrea lại nằm ở thời trang. Suốt những năm trung học, cô ấp ủ ước mơ thiết kế trang phục cho các ngôi sao và thương hiệu cao cấp, đồng thời mong muốn sở hữu một cửa hàng trực tuyến riêng. Để hiện thực hóa giấc mơ, Andrea theo học ngành thiết kế thời trang
tại Fullerton College. Bên cạnh việc học, cô làm thêm tại một trung tâm thương mại ở Cerritos và hỗ trợ chị gái Edlin trong công việc nối mi. Mặc dù cách nhau 15 tuổi, Andrea và Edlin vô cùng thân thiết. Dù sở hữu tính cách khác biệt, Andrea và Edlin vẫn là tri kỷ, chia sẻ tình yêu dành cho cà phê, âm nhạc và bí mật về hình xăm tên nhau trên cổ, điều mà mẹ họ giữ kín suốt nhiều năm. Tình yêu đầu đời của Andrea chớm nở từ thời niên thiếu. Theo lời mẹ Anna, Andrea và bạn trai quen nhau từ thời trung học, nhưng ít khi trò chuyện. Phải mãi sau này, mối quan hệ mới thực sự phát triển. Chàng trai si mê Andrea, trân trọng từng khoảnh khắc bên cô như một giấc mơ. Nhưng giấc mơ ấy đã tan vỡ trong một đêm hè định mệnh. Đêm hôm đó, Andrea và bạn trai đang ngồi trong xe trò chuyện tại Penn Park. Bỗng một chiếc Toyota Tacoma màu trắng tiến gần. Ban đầu, cặp đôi không để ý. Nhưng rồi người đàn ông lái xe bước xuống, tay cầm súng. Hắn bất ngờ nổ súng, phá tan màn đêm tĩnh lặng. Andrea bị trúng đạn. Cả hai ngã gục phía sau xe. Bạn trai Andrea theo phản xạ cúi người tránh đạn. Anh hoảng loạn nhìn sang và thấy máu chảy từ vết thương trên đầu Andrea. Sau đó, anh cố gắng đứng dậy để kiểm tra xem kẻ tấn công còn ở đó không. Kinh hoàng thay, hắn vẫn đang tiến lại gần. Khẩu súng chĩa thẳng vào anh. Theo lời kể của chàng trai, kẻ tấn công cao khoảng 1m68 đến 1m83. Ánh mắt vô hồn, lạnh lùng và tàn nhẫn như một cỗ máy sát nhân đang thực thi nhiệm vụ. Trước tình thế nguy cấp, anh buộc phải bỏ chạy để bảo toàn tính mạng, bỏ lại Andrea đang thoi thóp phía sau. Điều kỳ lạ là kẻ tấn công không hề đuổi theo hay bắn thêm phát nào. Chàng trai vội vã tìm kiếm sự giúp đỡ từ một cặp đôi gần đó trong công viên, đồng thời gọi điện báo cảnh sát và thông báo cho gia đình Andrea. Trong khi anh vắng mặt, kẻ tấn công đã nhanh chóng bế Andrea lên chiếc xe bán tải và lái xe tẩu thoát. Khi quay lại hiện trường, tất cả những gì chàng trai thấy chỉ là một vũng máu bên cạnh chiếc xe trống trơn, còn Andrea và hung thủ đã biến mất. Nhận được tin dữ, Edlin ngay lập tức sử dụng tính năng Find My iPhone để tìm kiếm em gái. Nhờ thói quen chia sẻ vị trí để đảm bảo an toàn, Edlin hy vọng sẽ xác định được tung tích của Andrea. Cô lái xe từ Downey đến một cánh đồng hoang vu ở Moreno Valley, quận Riverside, theo chỉ dẫn từ điện thoại của em gái. Tuy nhiên khi đến nơi, Edlin nhận ra cảnh sát vẫn chưa có mặt và Andrea cũng không ở đó. Linh cảm có điều chẳng lành. Edlin phát hiện một vũng máu gần đó, khiến cô không khỏi tuyệt vọng. Cùng lúc ấy, mẹ của Andrea, bà Anna, cùng một người dì của cô đã đến đồn cảnh sát Downey để cầu cứu. Anna cung cấp vị trí điện thoại của Andrea, cũng như thông tin về chiếc xe bán tải màu trắng của hung thủ dựa trên lời khai của nhân chứng. Tuy nhiên, gia đình Andrea phải đối mặt với sự thờ ơ từ cơ quan chức năng. Cảnh sát Downey yêu cầu họ đến đồn cảnh sát Whittier vì vụ án xảy ra ở Whittier và nằm ngoài phạm vi quyền hạn của họ. Điều này càng làm gia đình Vasquez thêm đau đớn, đặc biệt khi Anna run rẩy và hoảng loạn đến mức không thể tự lái xe. Mẹ của Andrea, bà Anna, đau đớn tột cùng trước sự mất tích của con gái. Dựa trên thông tin về chiếc xe bán tải màu trắng và tín hiệu từ điện thoại của Andrea, gia đình hy vọng cảnh sát sẽ hành động nhanh chóng. Họ thậm chí thông báo rằng Edlin vẫn đang theo dõi vị trí điện thoại của Andrea trong thời gian thực. Thế nhưng, một viên cảnh sát cho rằng việc chặn tất cả các xe tải màu trắng trên đường cao tốc là bất khả thi. Mặc dù Anna đã đề xuất ý tưởng này, cảnh sát Downey quyết định chuyển vụ việc cho đồn cảnh sát Whittier để phối hợp hành động. Trong khi đó, gia đình Vasquez ngày càng lo lắng và bức xúc. Họ hiểu rằng từng phút giây trôi qua đều vô cùng quý giá trong việc tìm kiếm Andrea. Cựu thám tử LAPD Moses Castillo, phát ngôn viên của gia đình Vasquez, bày tỏ sự quan ngại sâu sắc về cách xử lý ban đầu của cảnh sát Downey. Ông chỉ trích việc họ không thực hiện lệnh chặn các xe tải màu trắng, một hành động tưởng chừng đơn giản nhưng có thể mang tính quyết định trong việc truy tìm tung tích Andrea. Theo ông, trong tình huống khẩn cấp như thế này,
việc vượt qua ranh giới quyền hạn giữa các sở cảnh sát là điều hoàn toàn cần thiết. Trái ngược với sự chậm trễ của cảnh sát Downey, cảnh sát Whittier đã phản ứng nhanh chóng ngay sau khi nhận được báo cáo. Họ lập tức triển khai lực lượng đến Moreno Valley, nơi tín hiệu điện thoại của Andrea được định vị lần cuối. Sử dụng máy bay không người lái, chó nghiệp vụ và các đơn vị đặc nhiệm, họ mở rộng phạm vi tìm kiếm trên diện rộng, đồng thời thông báo tìm kiếm Andrea được lan truyền khắp các nền tảng mạng xã hội, thu hút sự quan tâm của cộng đồng. Dù lo lắng tột cùng, gia đình Vasquez vẫn nuôi hy vọng rằng những nỗ lực của cảnh sát sẽ mang lại kết quả tích cực. Họ tổ chức một buổi cầu nguyện tại công viên Penn, nơi xảy ra vụ bắt cóc, đặt niềm tin vào Chúa rằng Andrea sẽ được tìm thấy an toàn. Trong 48 giờ tiếp theo, bất chấp cơn bão nhiệt đới Hillary với gió mạnh và mưa lớn, cảnh sát Whittier không ngừng nghỉ trong công cuộc tìm kiếm. Thời tiết khắc nghiệt khiến các hoạt động tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn, mặc dù lực lượng chức năng đã huy động tất cả các phương tiện và công cụ hiện có. Đến khoảng 23 giờ 50 phút ngày 21 tháng 8, một bi kịch đau lòng đã xảy ra. Cảnh sát phát hiện thi thể của Andrea trên một cánh đồng gần giao lộ đại lộ Alessandro và phố Merwin ở Moreno Valley, cách nơi cô bị bắt cóc khoảng 97 km. Vị trí này cũng không xa tín hiệu cuối cùng từ điện thoại của cô. Danh tính của Andrea được xác nhận nhanh chóng nhờ hình xăm tên chị gái trên cổ cô. Do thời gian đã muộn, cảnh sát Whittier quyết định thông báo tin buồn cho gia đình Vasquez vào sáng hôm sau. Ngày 22 tháng 8, gia đình Vasquez nhận được hung tin. Đó là một ngày đen tối nhất trong cuộc đời họ. Những tia hy vọng cuối cùng đã tan biến, nhường chỗ cho nỗi đau và sự mất mát không thể nguôi ngoai. Tuy nhiên, gia đình họ nhận được sự an ủi từ bạn bè, người thân và cộng đồng xung quanh. Cùng ngày, một buổi cầu nguyện dưới ánh nến đã được tổ chức tại công viên Penn để tưởng nhớ Andrea. Hơn 100 người, bao gồm bạn bè và người thân, đã có mặt để tưởng niệm cô gái trẻ. Họ cùng nhau cầu nguyện, chia sẻ những ký ức đẹp về Andrea, người mà ai cũng mô tả là đầy sức sống và lòng nhân ái. Trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình địa phương, mẹ của Andrea lên tiếng bảo vệ bạn trai của con gái, kêu gọi chấm dứt những lời chỉ trích không công bằng nhắm vào anh. Gia đình Vasquez khẳng định rằng hành động của chàng trai bỏ chạy để tìm sự giúp đỡ là điều đúng đắn để bảo toàn tính mạng. Nếu nó ở lại, có lẽ nó đã trở thành nạn nhân tiếp theo, mẹ Andrea đau đớn chia sẻ. Kể từ khi vụ việc xảy ra, bạn trai của Andrea phải đối mặt với làn sóng chỉ trích nặng nề vì rời bỏ cô tại hiện trường. Thậm chí, một số người còn ám chỉ anh có liên quan đến vụ án vì anh may mắn thoát nạn. Tuy nhiên, những cáo buộc này hoàn toàn không có cơ sở. Mặc dù vậy, những lời chỉ trích từ dư luận đã ảnh hưởng sâu sắc đến bạn trai của Andrea. Áp lực từ cộng đồng buộc anh phải giữ kín danh tính trong suốt quá trình điều tra để tránh thêm tổn thương. Trong khi gia đình Vasquez vẫn chìm trong đau khổ, một bước ngoặt bất ngờ đã xảy ra khi cảnh sát Whittier thông báo về một diễn biến quan trọng. Vào chiều ngày 21 tháng 8, Gabriel Esparza, 20 tuổi, đã bị bắt giữ. Theo thông tin từ cảnh sát, Esparza bị bắt tại nơi làm việc ở thành phố Lakewood chỉ vài giờ trước khi thi thể của Andrea được tìm thấy. Vũ khí gây án và chiếc xe bán tải Toyota Tacoma màu trắng mà Esparza sử dụng cũng đã bị thu giữ làm bằng chứng. Theo báo cáo, khẩu súng được Esparza sử dụng thuộc sở hữu của một thành viên khác trong gia đình anh ta. Luật pháp California quy định người sở hữu súng trường phải từ 21 tuổi trở lên, nhưng điều này không ngăn được hung thủ thực hiện hành vi tội ác. Do cuộc điều tra vẫn đang diễn ra, cảnh sát không công bố chi tiết về cách họ lần ra hung thủ. Tuy nhiên, nguồn tin từ Fox 11 Los Angeles cho biết Esparza đã thú nhận hành vi phạm tội trước khi bị bắt. Luật sư bào chữa của Esparza, Ambrosio Rodriguez, phủ nhận thông tin này, khẳng định rằng thân chủ của ông là sinh viên đại học, có việc làm ổn định và hoàn toàn không có tiền án tiền sự. Cảnh sát Whittier sau đó đã công bố một số thông tin ban đầu, khẳng định Esparza hoàn toàn không quen biết Andrea Vasquez hay bạn trai của cô.
Mọi bằng chứng cho thấy đây là một vụ tấn công ngẫu nhiên và Andrea cùng bạn trai chỉ là những nạn nhân xấu số. Thông tin này phần nào giải đáp được thắc mắc của gia đình Vasquez về lý do tại sao Andrea lại bị nhắm đến. Bên cạnh đó, tuyên bố từ cảnh sát cũng bác bỏ những giả thuyết trên mạng xã hội cho rằng hung thủ là người yêu cũ của Andrea. Cảnh sát xác nhận rằng sau khi bắt cóc Andrea, Esparza đã đưa cô đến một khu vực hẻo lánh ở Moreno Valley. Tuy nhiên, những tiết lộ tiếp theo mới thực sự phơi bày sự tàn bạo của vụ án. Cảnh sát cho biết, tại bãi đất trống này, Esparza đã thực hiện hành vi xâm hại Andrea trước khi bỏ mặc cô tại hiện trường và rời đi. Vẫn chưa rõ liệu Andrea còn sống hay đã tử vong vào thời điểm đó, nhưng bằng chứng cho thấy cô đã mất rất nhiều máu từ vết thương do súng bắn. Thông tin này đã gây chấn động không chỉ với công chúng mà còn với bạn bè và gia đình của Esparza. Luật sư của anh ta cho biết mọi người đều bàng hoàng trước những cáo buộc nghiêm trọng này, vì Esparza vốn là một sinh viên đại học làm việc toàn thời gian tại một cửa hàng sửa chữa ô tô ở Lakewood và xuất thân từ một gia đình khá giả. Cha anh là đội trưởng sở cứu hỏa quận Los Angeles và trước đây Esparza chưa từng có bất kỳ biểu hiện nào cho thấy khả năng thực hiện một tội ác kinh hoàng như vậy. Luật sư Ambrosio Rodriguez cũng nhấn mạnh rằng thân chủ của mình đang rất hoang mang và chưa hoàn toàn hiểu được mức độ nghiêm trọng của tình hình. Một số chuyên gia pháp lý nhận định rằng đây có thể là dấu hiệu cho thấy luật sư đang xem xét biện pháp bào chữa dựa trên tình trạng tâm thần của Esparza. Ngày 23 tháng 8 năm 2023, phiên điều trần sơ thẩm đầu tiên diễn ra với sự tham dự của khoảng 30 người thân và bạn bè của Andrea. Đây cũng là lần đầu tiên gia đình Vasquez trực tiếp đối mặt với hung thủ. Tại phiên tòa, công tố viên chính thức đưa ra 7 cáo buộc chống lại Gabriel Esparza, bao gồm âm mưu tước đoạt mạng sống người khác, bắt cóc nhằm thực hiện hành vi phạm tội khác, tấn công với ý định gây thương tích nghiêm trọng, cùng 2 tội danh cố ý thực hiện hành vi xâm hại. Phiên điều trần sơ thẩm tiếp theo được lên lịch vào ngày 25 tháng 10 năm 2023. Tuy nhiên, thẩm phán đã quyết định hoãn phiên tòa sang đầu năm 2024. Theo Moses Castillo, phát ngôn viên của gia đình Vasquez, các phiên điều trần sơ thẩm có thể kéo dài đến cuối năm 2024 hoặc thậm chí sang 2025 trước khi phiên tòa chính thức bắt đầu. Do Esparza không nhận tội, quá trình xét xử dự kiến sẽ kéo dài trong nhiều năm. Dẫu vậy, gia đình Vasquez khẳng định sẽ không bỏ cuộc. "Tôi muốn công lý cho con gái tôi," mẹ Andrea đau đớn chia sẻ. "Con bé mới chỉ bắt đầu cuộc sống. Tôi không muốn điều này xảy ra với bất kỳ cô gái nào khác." Ủng hộ gia đình Vasquez, luật sư quận Los Angeles George Gascon tuyên bố sẽ tận dụng mọi nguồn lực pháp lý để đảm bảo Gabriel Esparza phải chịu trách nhiệm. Để nhấn mạnh cam kết này, ông đã yêu cầu áp dụng các tình tiết đặc biệt tăng nặng cho Esparza, một động thái hiếm thấy trong các vụ án trước đây do ông xử lý. Theo luật California, việc buộc tội với tình tiết đặc biệt tăng nặng cho thấy tội phạm có tính chất nghiêm trọng và tàn bạo hơn, dẫn đến mức án khắc nghiệt hơn nếu bị kết án. Trong trường hợp này, Esparza có thể đối mặt với án tù chung thân mà không có khả năng được ân xá. Mặc dù án tử hình vẫn hợp pháp ở California, nhưng lệnh cấm thi hành án tử hình của thống đốc Gavin Newsom từ tháng 6 năm 2023 khiến tù chung thân trở thành hình phạt tối đa trong thực tế. Tính đến cuối năm 2023, Gabriel Esparza vẫn bị giam giữ không được tại ngoại tại sở cảnh sát Whittier. Ngày 24 tháng 8 năm 2023, một ngày sau phiên điều trần sơ thẩm đầu tiên, thi thể của Andrea được khám nghiệm tử thi. Tuy nhiên, nguyên nhân tử vong chính thức của cô vẫn chưa được công bố do văn phòng điều tra quận Riverside từ chối tiết lộ thông tin cho công chúng. Trong thời gian này, sở cảnh sát Downey đã phát hành thông cáo báo chí khẳng định họ đã phối hợp chặt chẽ trong vụ án ngay từ khi nhận được thông báo từ mẹ Andrea vào sáng sớm ngày 20 tháng 8. Họ cũng nhấn mạnh đã nhanh chóng thu thập lời khai từ bạn trai Andrea và chuyển giao thông tin quan trọng cho sở cảnh sát Whittier. Phía Whittier cũng ghi nhận sự hỗ trợ này, đồng thời khẳng định rằng
việc bắt giữ hung thủ chỉ trong vòng 48 giờ là kết quả của sự phối hợp hiệu quả giữa hai cơ quan. Trong nỗ lực tìm kiếm công lý, Diana Ortiz, anh họ của Andrea, đã phát động một chiến dịch gây quỹ trên GoFundMe nhằm hỗ trợ gia đình Vasquez vượt qua nỗi đau và theo đuổi vụ án. Chiến dịch nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ cộng đồng trên khắp cả nước, với hàng trăm lời động viên và chia buồn gửi đến gia đình. Chỉ trong vòng 1 tháng, hơn 900 nhà hảo tâm đã quyên góp được hơn 40.000 USD. Gia đình Vasquez vô cùng cảm kích trước sự giúp đỡ này và sau đó đã tạm dừng chiến dịch gây quỹ. Ngày 6 tháng 9 năm 2023, Andrea được an táng tại đài tưởng niệm Rose Hills ở Whittier, California. Lễ tang diễn ra trong không khí trang nghiêm và đầy cảm xúc, tưởng nhớ một cuộc đời tươi đẹp đã bị tước đoạt quá sớm. Trong lúc tiễn biệt Andrea,